Nghiệt chướng, đến lúc làm một trận kết thúc rồi. Quán quân hầu, giúp ta một tay. Đại nhân, sứ mệnh của nhà họ Hoắc cuối cùng cũng hoàn thành rồi. Cung hỉ đại nhân, Trấn Long thành công, giành được ngôi vị Long chủ. Bẩm báo Long chủ, tổ trạch ở quê nhà Tấn Thành của ngài đã bị phá hủy rồi. Cái gì? Mau về Tấn Thành. Anh, chính là chỗ này. Cái chỗ rách nát này cũng có bảo bối sao? Tìm thật kỹ cho tao. Tìm được bảo bối, Ngô thiếu gia nhất định có thưởng. Vâng. Các người đang làm gì? Đây là từ đường nhà họ Hoắc chúng tôi. Các người mau cút ra ngoài cho tôi. Bà già này từ đâu ra vậy? Cút sang một bên. Cái đám báng bổ trời đất này, không sợ phải chịu báo ứng sao? Báo ứng? Cái chỗ này cho dù đốt thành tro cũng không quá đáng. Lệ Lệ, con mau giúp mẹ ngăn bọn họ lại. Đây là từ đường nhà họ Hoắc bà, liên quan gì đến tôi? Cái gì? Con chính là con dâu nhà họ Hoắc chúng ta mà. Sao con lại con dâu cái quái gì chứ? Từ khi gả vào nhà họ Hoắc các người, tôi chưa từng sống một ngày yên ổn. Bây giờ tôi đã mang thai con của Ngô thiếu gia rồi. Chán sống. Mẹ, con xin lỗi. Con đến muộn rồi. Con trai, từ đường bị người ta phá hết rồi. Bao nhiêu năm nay con đã đi đâu? Mẹ yên tâm, có con ở đây. Từ đường Hoắc gia chúng ta không ai dám động vào đâu. Thú vị đấy. Thằng nhóc kia, mau đưa bà già này đi đi. Nếu không đừng trách tôi chôn sống cả hai kẻ vô dụng các người. Hôm nay tất cả những kẻ đã động vào mẹ tôi sẽ không tha cho bất kỳ ai. Tốt, rất tốt. Cả Tấn Thành này chẳng có mấy kẻ dám nói chuyện với tao như vậy đâu. Mày cũng có gan đấy chứ. Mày dám động thủ? Chán sống. Hoắc Phàm, đây là Ngô thiếu của Ngô gia đấy. Nếu anh đắc tội với anh ấy, anh và mẹ anh đều sẽ không được mất mạng tử tế đâu. Vậy thì tôi phải xem cho rõ mới được. Buông tay ra. Ngô thiếu, tao lấy mạng mày. Hoắc Phàm, anh mau buông tay ra đi. Được thôi, theo ý cô. Ngô thiếu, lấy mạng hắn. Lấy mạng hắn đi. Dám động đến Ngô thiếu, chán sống. Xông lên cho tao. Lên, con trai, con mau đi đi. Mẹ ơi, có con ở đây, đừng sợ. Đây, con đứng ngây ra đó làm gì? Gọi người đi chứ. Lên. Mày cứ đợi đấy. Có giỏi thì đừng có đi. Mày cứ đợi đấy. Mày mất mạng chắc rồi. Hoắc Phàm, anh đã đắc tội với Ngô thiếu. Anh chỉ có một con đường mất mạng thôi. Thật sao? Chỉ dựa vào bọn chúng thôi sao? Nói đi. Cái gì? Kẻ nào to gan như vậy? Tôi sẽ đi ngay. Chỉ dựa vào đám phế vật này, một tên cũng đừng hòng chạy thoát. Mày, Hoắc Phàm, anh điên rồi. Chẳng lẽ anh còn muốn lấy mạng người? Cô tránh ra. Tôi không muốn làm tổn thương cô, không muốn làm tổn thương tôi. 5 năm qua, anh làm tổn thương tôi còn chưa đủ sao? Tôi biết, bây giờ cô không tin tôi, nhưng tôi sẽ chứng minh cho cô thấy. Chứng minh? Tôi đã cho anh 5 năm để chứng minh. Nhưng còn anh chỉ chứng minh được rằng anh là một thứ đồ bỏ đi. Lệ Lệ, con hãy cho nó một cơ hội giải thích đi. Tôi dựa vào đâu mà phải cho anh ta cơ hội giải thích? Con không dạy là lỗi của cha. Hắn không có cha nuôi dạy, chẳng lẽ cũng không có mẹ dạy dỗ sao? Tôi nói cho bà biết,
Những gì hắn nợ tôi vĩnh viễn không bao giờ trả hết được. Cô, sao hả? Anh còn muốn đánh tôi sao? Đánh đi. Tránh ra. Tôi không đánh phụ nữ. Hoắc Phàm, mày chính là thứ rác rưởi. Vứt vợ bỏ con, đánh đập phụ nữ. Mày còn tệ hơn cả tao. Muốn mất mạng. Ngô Thiếu, cái miệng của anh bây giờ có thể vĩnh viễn ngậm lại rồi. Mau thả con trai ta ra, nếu không thì mất mạng. Ngô Thiếu, nhìn khắp cả Tấn Thành này vẫn chưa có ai dám bất kính với nhà họ Ngô ta. Rốt cuộc cậu là ai? Thân phận của ta ông không xứng biết. Lật trời rồi, cậu dám động vào con trai Ngô Đức ta. Cậu chán sống rồi sao? Vậy sao? Vậy thì ta phải thử xem. Cậu dám? Bậc nhân vật lớn của Long Đình đang là khách tại phủ nhà họ Ngô ta. Cậu thật sự muốn tắm máu cả tộc sao? Bậc nhân vật lớn của Long Đình. Được, vậy thì ta phải diện kiến một chút. Là vị đại nhân vật nào? Ông gọi hắn ra đây gặp ta. Ăn nói ngông cuồng. Rốt cuộc cậu có thân phận gì? Ba, hắn ta là tên phế vật đã mất tích 5 năm của nhà họ Từ. Ba đừng nghe hắn ta nói xạo. Nhà họ Từ? Phế vật? Bác Ngô, bác ngàn vạn lần đừng hiểu lầm. Hắn ta và nhà họ Từ chúng tôi không có bất cứ quan hệ gì. Sống mất mạng thế nào đều không liên quan đến nhà họ Từ. Ba, hắn ta chính là vì miếng đất này mà đến gây sự đấy. Hắn ta còn làm gãy 4 ngón tay của con. Đúng vậy, ba. Con muốn đoạn tứ chi của hắn ta, để hắn ta cả đời làm phế nhân. Vì đống gỗ vụn này, cậu lại làm gãy 4 ngón tay của con ta. Ông động đến linh vị tổ tiên nhà họ Hoắc ta. Lấy mạng cả đám các người cũng không quá đáng. Cuồng vọng. Gia chủ nhà họ Từ gặp ta còn phải quỳ xuống dập đầu. Cậu chỉ là một tên ở rể phế vật của nhà họ Từ. Hôm nay ta phải cho cậu biết chữ tử viết như thế nào. Ba, đừng nói nhảm với hắn ta nữa. Con muốn đoạn gân mạch của hắn, giày vò hắn đến mất mạng. Tôi xin các người, tất cả sai lầm tôi xin gánh chịu. Các người có giận thì trút lên tôi đi. Út ngay. Mẹ. Các người chán sống. Con ơi, bọn chúng đông người quá, sẽ đánh mất mạng con mất. Ba, vẫn là bà lão này thức thời đấy. Hoắc Phàm, hay là mày vẫn nên ngoan ngoãn, để tao đoạn gân mạch đi. Ít nhất nửa đời còn lại mày còn có thể làm ăn mày. Mẹ yên tâm, có con ở đây sẽ không để mẹ phải chịu bất cứ uất ức nào. Con ơi, bọn họ đều là người có máu mặt cả. Con cứ xuống nước đi. Mọi sai lầm để mẹ gánh chịu. Con ở đây mà mẹ từ con hiếu, tao lấy mạng mày. Con trai Ngô Tài, mày láo hả? Có tin tao lấy mạng hết cả hai không? Tôi cầu xin cậu, xin tha cho con trai tôi đi. Mọi lỗi lầm cứ để tôi gánh chịu. Không được. Lệ Lệ, tất cả những thứ ở đây tôi không cần nữa. Mọi chuyện đều do cô quyết định. Bà nhìn tôi làm gì? Tôi và các người đã không còn bất cứ quan hệ gì nữa rồi. Bây giờ mới biết không cần sao. Muộn rồi. Chán sống. Anh làm gì vậy? Từ Lệ Lệ, cô thực sự muốn che chở cho hắn ta sao? Anh ấy là cha của con tôi không che chở cho anh ấy, lẽ nào lại đi che chở cho loại đàn ông như anh sao? Cha của đứa trẻ. Sao cô có thể làm ra loại chuyện này chứ? Anh đúng là nực cười thật đấy. Anh đã nợ tôi trọn vẹn 5 năm thanh xuân. Anh có tư cách gì mà nói chuyện với tôi như vậy? Cô. Được, nếu chúng ta đã không đội trời chung, tôi cũng không muốn nợ cô thêm bất cứ điều gì nữa. Đợi khi nhân quả giữa tôi và cô được giải quyết xong, tôi sẽ lấy mạng hắn sau. Được thôi, vậy thì bây giờ anh đi mất mạng đi. Anh đi mất mạng đi.
Hắn ta bị điên rồi sao? Long Nhất, ty trưởng ty giám sát. Đại nhân, có tin tức khẩn cấp truyền đến. Nói, long mạch bạo động đã gây ra một trận động đất cấp 6 tại tỉnh Mân Phúc. Cậu nói gì cơ? Long chủ đã hợp nhất với long mạch rồi. Long mạch làm sao có thể bạo động được nữa? Đại nhân, đã điều tra kỹ lưỡng rồi. Chuyện này quả thật là có thật. Điều này không nên xảy ra. Vấn đề xảy ra ở đâu? Trừ khi mau chóng liên hệ với phụ chủ Giang Hải Đào của Tây Giang Phủ. Dù thế nào cũng phải tìm ra long chủ. Rõ. Nhát dao thứ nhất này trả lại cho cô sự tin tưởng sai lầm đã đặt vào tôi. Nhát dao thứ hai này tôi trả lại cho cô 5 năm thanh xuân. Đại nhân, không được, lui xuống. Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Ngô thiếu, thật là thấy ma sống rồi. Tổ tiên nổi giận. Cống phẩm mốc meo, chim én chim sẻ tự kết liễu. Đây là điềm báo vong quốc loạn thế. Thằng nhóc này có là lịch gì vậy? Nhát dao thứ ba này. Vợ chồng chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt. "36 vụ tuyết lở ở dãy núi Huyền Thiên. Giang Hải Đào, phủ chủ của Tây Giang Phủ. 81 trận động đất ở Cửu Châu. Cửa biển ngập lụt, sóng thần ngập trời. Không thể đợi thêm nữa. Lập tức đến Tấn Thành, bất chấp mọi giá. Phải tìm được long chủ với tốc độ nhanh nhất. Khởi hành." Vâng. Đại nhân. Ba nhát 6 lỗ. Nợ tình đã trả. Đại nhân, ngài hà tất phải làm như vậy. Bọn họ chỉ là lũ kiến hôi. Ngài làm sao có thể tự làm tổn thương thân thể chứ? Đây là điều ta nợ cô ta. Bây giờ đã trả hết rồi. Mày tưởng mày đâm mình vài nhát là tao sẽ sợ mày sao? Tao và mày vẫn chưa xong đâu. Kẻ nào mạo phạm đại nhân mất mạng. Còn tiện nhân này dám đánh tao, chán sống. Anh mới là kẻ chán sống. Vương tướng quân đến. Vương tướng quân của Long Đình đã đến. Mày còn dám ngông cuồng nữa không? Không ngờ Vương tướng quân lại coi trọng Ngô gia ta đến vậy. Lại chủ động đến để trấn uy cho Ngô gia ta. Xem ra sau này còn phải hiếu kính nhiều hơn nữa. Đây chính là lá bài tẩy của Ngô gia các người sao? Dám ở dưới mắt Vương Thiên ta gây rối, đúng là không biết tốt xấu. Cung nghênh Vương tướng quân. Vương tướng quân, ngài sao lại đích thân đến đây? Vị đại nhân vật kia của Long Đình sắp sửa đến rồi. Một số rắc rối không cần thiết, xử lý càng sớm càng tốt, đừng lãng phí thời gian. Vương tướng quân cứ yên tâm, hắn chẳng qua chỉ là một tên rể phế vật của Từ gia, sẽ không làm lỡ đại sự của Long Đình chúng ta. Vương tướng quân của Long Đình ở đây. Tao xem mày còn làm sao mà kiêu ngạo được. Long Đình. Giang Hải Đào ở đâu? Danh húy của phủ chủ, sao anh có thể gọi thẳng ra? Ngay cả đại nhân của chúng ta anh cũng không quen biết, còn dám ở đây la lối. Xem ra vị trí phủ chủ Tây Giang này nên đổi người rồi. Ngay cả Từ Đường Hoác gia ta cũng không bảo vệ được, giữ hắn lại có ích gì? Ngông cuồng. Một tên ở rể của Từ gia lại dám nói ra lời đại nghịch bất đạo như vậy. Ngô Đức, ông còn chờ gì nữa? Vương tướng quân, xin đừng nổi giận, tôi sẽ xử lý ngay. Tên khốn, cứ chờ mất mạng đi. Tiểu tử ngông cuồng, không biết tự lượng sức mình. Hỗn xược. Đối đầu với Vương tướng quân, Hoác gia các người đáng đời bị tan nhà nát cửa. Hôm nay anh nhất định phải mất mạng ở đây. Tài Nhi, cậu dám lấy mạng con tôi?
Sỉ nhục mẹ ta, sỉ nhục tổ tiên nhà họ Hoắc ta, sỉ nhục Hoắc Phàm ta, mất mạng không hết tội. Ngay trước mặt tôi, còn dám lấy mạng người. Cậu coi tôi không tồn tại sao? Lấy mạng hắn, lấy mạng cho ta. Lên, không chừa một ai. Một đám kiến hôi cũng dám cản rỡ. Không ngờ tên phế vật như cậu bên cạnh còn có một cao thủ như vậy. Nhưng người của Long Đình ta cũng không phải người cậu có thể động vào. Chịu mất mạng đi. Chán sống. Sao có thể? Sao cậu có thể mạnh đến vậy? Tôi là tướng quân dưới trướng phủ chủ của Tây Giang phủ Long Đình. Cậu không thể lấy mạng tôi. Bằng không thì sao? Bằng không Long Đình nhất định diệt cửu tộc nhà cậu. Vương Thiên, cậu đang làm gì vậy? Phủ chủ cứu tôi. Giang Hải Đao, mày xong đời rồi. Phủ chủ giáng lâm, mày chắc chắn phải mất mạng. Ông còn mặt mũi nào đến gặp tôi sao? Rốt cuộc ở đây đã xảy ra chuyện gì? Quản lý thuộc hạ không nghiêm, nhìn người không rõ. Giang Hải Đao, vị trí của ông nên đổi người rồi. Cản rỡ, trước mặt phủ chủ đại nhân còn dám ăn nói ngông cuồng. Mày tự tìm đường mất mạng. Ở Tây Giang này vẫn chưa có ai dám bất kính với Long Đình ta. Cậu có chút bản lĩnh, nhưng cậu có mắt không tròng. Mạo phạm thiên uy của phủ chủ, cậu mất mạng không đáng tiếc. Muốn trách thì trách cậu không có mắt. Hôm nay chính là ngày mất mạng của cậu. Chúng ta nợ mới nợ cũ, tính chung luôn. Phủ chủ đại nhân, ngài phải làm chủ cho tôi. Thằng nhãi danh này không chỉ miệt thị Long Đình, hắn còn coi mạng người như cỏ rác, đánh mất mạng con trai tôi. Phủ chủ đại nhân, nhất định phải khiến hắn trả giá bằng máu. Đại nhân, thằng nhãi này quả thật là không coi ai ra gì. Không chỉ lấy mạng Ngô Tài, còn suýt chút nữa lấy mạng của tôi. Phủ chủ đại nhân, hôm nay nhất định phải khiến hắn mất mạng không toàn thây để giữ gìn luật pháp. Vậy các người cưỡng chế phá rỡ từ đường nhà họ Hoắc. Con trai ông sỉ nhục lão thái quân nhà họ Hoắc, nên tính thế nào? Các người dám động vào từ đường nhà họ Hoắc? Cô nói bậy. Mảnh đất này vốn dĩ là đồ không biết điều, còn không câm miệng. Đại nhân, tôi cưỡng chế phá rỡ từ đường họ Hoắc, sỉ nhục cha mẹ người khác. Tôi thấy các người sống ngán hết rồi. Đại nhân, cái từ đường rách nát này chỉ thờ mấy tấm ván gỗ mục này thôi, phá rồi thì thôi đi. Nhưng con trai của Ngô Đức có mắt không tròng, vô cùng ngu xuẩn. Đầu óc cậu bị hỏng rồi sao? Từ đường Hoắc gia này cũng là nơi cậu có thể động vào sao? Đồ phế vật không có mắt. Cậu đã gây ra họa lớn cho tôi rồi. Ngài bớt giận, xin ngài bớt giận. Truyền lệnh của ta, Vương Thiên, Ngô Đức lập tức cách chức, sắp xếp đến hầm mỏ số 80 ở Tây Sơn đào than. Cái gì? Hầm mỏ số 80? Đó là hố chôn người trong truyền thuyết, có đi không có về. Đại nhân, ngài bớt giận, xin ngài bớt giận. Đại nhân, tôi đã làm việc cho ngài bấy nhiêu năm nay, không có công lao cũng có khổ lao chứ. Chỉ vì thằng nhóc này mà ngài lại cách chức tôi sao? Hắn chỉ là một con kiến hôi nhỏ bé, hắn dựa vào cái gì? Chỉ trách là cậu tự mình không biết điều, tự tìm đường mất mạng. Hoắc tiên sinh, chuyện này là do tôi quản lý không tốt, vẫn xin ngài tha tội. Tha tội? Vậy từ đường Hoắc gia của ta bị hủy, ông đáng tội gì? Chuyện này quả thực là do tôi thất trách. Chỉ cần Hoắc tiên sinh ngài thấy hài lòng, Giang Hải Đào tôi sẵn lòng chịu sự xử lý. Cái danh phủ chủ Giang này ông không muốn nữa sao? Nhìn xem chuyện tốt mà cậu làm đi, còn không mau quỳ xuống dập đầu tạ tội với Hoắc tiên sinh. Tôi xin lỗi, là tôi có mắt không thấy Thái Sơn, tôi đáng mất mạng. Cậu không cần bái tôi, người cậu nên bái là tổ tiên Hoắc gia của tôi. Cái gì? Bắt tôi bái đống này sao? Bảo cậu bái thì cậu bái đi. Cậu tiếp tay làm điều ác, cưỡng chế phá hủy từ đường Hoắc gia, bái lại là việc cậu đương nhiên phải làm. Vương Thiên tôi đường đường là nam nhi 7 thước, chỉ bái trời bái đất bái cha mẹ, bái quyền quý, bái cái từ đường Hoắc gia nhỏ bé này, tôi còn mặt mũi nào gặp tổ tiên Vương gia của tôi nữa. Bắt tôi bái, chi bằng lấy mạng tôi đi. Chán sống. Hoắc tiên sinh bớt giận,
Được bái tổ tiên Hoắc gia là vinh hạnh của cậu, còn không mau bái đi. Nếu không Hoắc tiên sinh nổi giận, tôi cũng không bảo vệ được cậu đâu. Không thể nào. The film was translated and narrated by M Media. Tôi bái. Vương Thiên có mắt không tròng, xúc phạm tổ tiên Hoắc gia. Xin tổ tiên Hoắc gia tha tội. Đến lượt ông. Chuyện này, việc từ đường bị phá, quả thực là do tôi quản lý không tốt. Nhưng tôi cũng không hề hay biết, bị người khác che mắt. Hoắc tiên sinh, ngài xem. Tôi tuy không hay biết, nhưng quả thực khó thoát khỏi tội lỗi. Hoắc tiên sinh, tôi sẵn lòng đích thân giám sát việc xây dựng lại từ đường Hoắc gia. Chỉ xin Hoắc tiên sinh ngài nguôi giận, từ đường tôi sẽ tự xây. Nhưng bây giờ tôi muốn ông hướng về linh vị tiên tổ của Hoắc gia tôi quỳ lại tạ tội. Chuyện này, người cưỡng chế phá rỡ từ đường này không phải là tôi mà. Long chủ, dù sao tiểu nhân cũng là phủ chủ Tây Giang phủ, xin ngài hãy giữ cho tiểu nhân chút thể diện mỏng manh này. Chính vì ông là phủ chủ Tây Giang phủ, nên ông càng phải quỳ lại. Xin đại nhân nguôi giận. Giang Hải Đao, xem ra ông vẫn chưa nhận ra lỗi lầm của mình. Vẫn xin Phượng Vũ cô nương chỉ rõ. Hoắc gia đời đời kiếp kiếp cống hiến cho đại hạ, tổ tiên các đời ai mà không phải hy sinh vì đại hạ. Kết quả cuối cùng lại bị người ta sỉ nhục ngay tại từ đường. Giang Hải Đao, ông khó lòng chối bỏ trách nhiệm. Lần quỳ này là điều ông nên làm. Hy sinh vì đại hạ. Tôi và cái tên vô dụng này ở bên nhau 8 năm, tôi còn không biết, còn hy sinh vì đại hạ nữa chứ. Cô gái, cô trông cũng xinh xắn đấy, nhưng đầu óc lại không được tốt. Đừng để bị cái tên vô dụng này lừa gạt. Phụ chủ đại nhân xin xét rõ, thằng nhóc này chẳng qua chỉ là một tên con rể bị ruồng bỏ của Từ gia, lại dám bắt ngài phải tạ tội với cái từ đường rách nát này. Ngài là thân phận gì chứ? Điều này rõ ràng là đang vả vào mặt ngài đấy. Kẻ tiểu nhân ngu dốt, dám cả gan ly rắn, đáng đánh. Hoắc gia cả nhà trung liệt, nay tổ tiên bị sỉ nhục. Giang Hải Đao, tôi khó lòng chối bỏ trách nhiệm. Xin các vị tổ tiên rộng lòng tha thứ cho tôi. Đường đường là phủ chủ Tây Giang, lại quỳ lại cái từ đường rách nát của Hoắc gia này, thật là trò cười lớn nhất thiên hạ. Không biết điều, cưỡng chế phá rỡ từ đường Hoắc gia. Ông là kẻ chủ mưu, không phải chỉ quỳ lại là có thể xong chuyện. Chỉ có lấy tim lấy gan ra mới an ủi được linh hồn Hoắc gia trên trời. Tôi xem ai dám. Đây chẳng lẽ là tù lam lạnh của quốc sư đương triều? Thấy lệnh bài này như thấy quốc sư. Bái kiến quốc sư. Vị quốc sư này hiện nay ở đại hạ có thể nói là rất có uy danh, dưới một người trên vạn người. Hiện giờ văn võ bá quan đều phải nhìn sắc mặt ông ta. Xem ra 5 năm này ta ra ngoài phong ấn long mạch, đại hạ đã xảy ra rất nhiều chuyện rồi. Vương tướng quân quả là có chút nhãn quan. Không sai, đây chính là tù long lạnh của quốc sư. Quốc sư đại nhân có thủ đoạn thông thiên. Tù long lạnh này lại càng ẩn chứa uy lực khổng lồ. Bọn phế vật các người làm gì được tôi chứ? Thủ đoạn thông thiên thì sao? Quốc sư còn con trong mắt tôi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi lớn hơn một chút mà thôi. Hỗn xược, cậu chỉ là một tên tiểu tặc còn con, sao lại dám phỉ báng quốc sư? Nếu biết điều, hãy quỳ xuống dập đầu 3 cái thật mạnh cho tôi, rồi tự phế 2 chân, tự lấy tim gan ra. May ra tôi còn có thể tha cho tộc nhân của cậu một mạng, bằng không cửu tộc nhà họ Hoắc sẽ phải chôn cùng con trai tôi. Chán sống. Thật sự nghĩ rằng tôi không dám đánh trả sao? Cút lại đây, dập đầu tạ tội. Các người ép người quá đáng như vậy, chỉ còn cách đồng quy vu tận thôi.
Long mạch trên đời này đều đã bị trấn áp hết rồi, sao vẫn còn rồng chứ? Con rồng này thật sự quái dị, toàn thân bị tà khí quấn quanh, không nên tồn tại trên đời. Quốc sư đại hạ này rốt cuộc có thân phận gì? Chỉ là một tấm lệnh bài còn con, lại có năng lượng đến mức này. Quốc sư đại nhân quả thực là kỳ nhân thiên hạ. Tấm lệnh bài này, nó có thể nuốt chửng tất cả oán niệm trên đời để làm sức mạnh. Máu tươi khiến nó hưng phấn, đau đớn làm cường tráng thể phách nó. Thằng nhóc thối, hôm nay chính là ngày mất mạng của mày. Con hắc long này thật sự hung hiểm. Long chủ liên quan đến vận mệnh đại hạ, không thể xảy ra bất kỳ sai sót nào. Hôm nay ông dám động đến một sợi tóc của tiên sinh Hoắc, chính là đối địch với Tây Giang phủ ta, còn không mau chóng lùi xuống. Nếu phủ chủ đã lên tiếng, thể diện này tôi đương nhiên sẽ cho ông. Nhưng hắn nhất định phải tạ tội với con trai tôi. Si tâm vọng tưởng. Tôi còn chưa nói xong đâu. Tôi còn muốn hắn mặc đồ tang đội mũ hiếu và giữ linh cữu cho con trai tôi suốt đời. Châu chấu đá xe, không biết tự lượng sức mình, mất mạng đến nơi rồi còn dám nói lời ngông cuồng. Đáng đời mày là kẻ đoàn mệnh. Hôm nay tao sẽ dùng một mồi lửa thiêu rụi từ đường nhà họ Hoắc mày, để an ủi linh hồn con trai tao trên trời. Ông hỗn xược. Không ngờ rằng tù long lạnh này lại không thu được dù chỉ một chút oán khí nào của mày. Nhưng con lươn trong bùn lầy định trước không thể thành rồng được. Hôm nay tao sẽ dùng máu của mày để tế bái cho con trai tao, hóa tà niệm trời đất thành của mình. Cũng có chút thú vị, nhưng vẫn chỉ là bàng môn tả đạo, không thể bước lên đại nhã chi đường. Mất mạng đến nơi rồi còn dám nói càn. Hôm nay tao phải lấy mạng người thân cận nhất của mày, khiến mày phải thống khổ, sống không bằng mất mạng. Cứu tôi Hoắc tiên sinh. Yêu ma quỷ quái, còn dám tranh cùng trời đất. Quyền là trời, khôn là đất. Nay ta dùng máu của ta để thanh tẩy tà ma, xin mời tổ tiên họ Hoắc nhập vị. Phá. Không thể nào. Mày đã dùng tà thuật gì? Ý thế hiếp người, ức hiếp kẻ yếu, coi mạng người như cỏ rác. Tạ tội với tổ tiên họ Hoắc của ta. Đồng dùng tà thuật, quyển hóa ác long, gây họa nhân gian. Tạ tội với tổ tiên họ Hoắc. Cưỡng chế phá hủy từ đường họ Hoắc ta, kinh động tổ tiên họ Hoắc ta. Tạ tội với tổ tiên họ Hoắc của ta. Thì ra chỉ là một đạo tà long khí tức. Chỉ bằng một đạo khí tức đã có uy lực như vậy. Xem ra con tà long này không thể xem thường. Chỉ đơn thuần là phong ấn e là không được. Nếu không nhanh chóng diệt cỏ tận gốc, nhất định sẽ gây họa cho đại hạ ta. Nói, quốc sư ở đâu? Tao khinh. Đồ tiểu nhân vô sỉ, mày không xứng biết tin tức về quốc sư. Biết điều thì mau thả tao ra, nếu không quốc sư sẽ không tha cho mày. Nói ra tin tức về quốc sư, ông còn có thể sống. Nếu không, ông chính là tự tìm đường mất mạng. Đừng tưởng rằng mày có chút mấy chiêu võ mèo cào thì ghê gớm. Mày tính là cái thá gì? Mày chỉ là một con kiến thôi. Mau thả tao ra. Mày không xứng biết tin tức về quốc sư đại nhân. Tao sẽ không bán đứng quốc sư đại nhân. Tôi cho ông cơ hội cuối cùng. Nói ra tin tức của quốc sư, tôi sẽ cho ông mất mạng toàn thây. Đừng thách thức sự kiên nhẫn của tôi. Tao nói lại lần nữa, tin tức về quốc sư đại nhân mày không xứng biết. Muốn mất mạng, lại đây. Một trưởng đánh mất mạng tao đi. Quốc sư đại nhân sẽ không tha cho mày đâu. Hoắc đại nhân xin hạ thủ lưu tình, giang hải đao. Hoắc tiên sinh, tôi có một cách
nhất định có thể tìm được tin tức của quốc sư. Mong Hoắc tiên sinh cho tôi một cơ hội để chuộc tội. Được, tôi cho ông cơ hội cuối cùng. Đừng làm tôi thất vọng. Cách này chắc chắn vạn vô nhất thất. Ông muốn làm gì? Tôi muốn làm gì? Ông có biết Giang Tây phủ ta có một bí thuật tên là nhiếp hồn đại pháp không? Nhiếp hồn đại pháp này có thể dò xét ký ức của người khác. Nếu quốc sư đại nhân biết hành tung của ngài ấy là do ta tiết lộ, nhất định sẽ không tha cho ta. Giang Hải Đao, ông tuy là phủ chủ Tây Giang cao quý, nhưng ông so với quốc sư đại nhân vẫn là một trời một vực. Tôi khuyên ông nên tự biết điều đi. Kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Ông muốn làm gì? Làm gì hả? Ông thật sự muốn vì tên nhóc thối tha này mà đắc tội với quốc sư đại nhân sao? Tôi đã thấy rồi. Cảnh cáo lần cuối, đừng có mà không biết điều. Tiếp tục đi. Tôi đã thấy rồi. Quốc sư đang ở ngay đây. Hoắc tiên sinh, đây là... Sao lại như vậy? Tà Long khí tức phụ thể. Quả nhiên là tà thuật, lại có thể trong thời gian ngắn nâng cao tu vi lên đến mức độ này. Cảm tạ ân huệ của quốc sư đại nhân. Ngô đức ta suốt đời khó quên. Giờ đây ta đã có được ân trạch của quốc sư, tu vi tăng mạnh đến mức này. Tên nhóc Hoắc Phàm kia, hôm nay mày và đồng đảng của mày chắc chắn phải mất mạng. Tà vật như thế này không nên tồn tại trên đời. Chỉ dựa vào cái công phu mèo cao đó của mày, lấy gì ra mà so với tao? Châu chấu đá xe, không tự lượng sức mình. Hôm nay chúng mày đều phải mất mạng. Tà vật còn con cũng dám ăn nói ngông cuồng. Không cần đến đại nhân ra tay, hôm nay ta sẽ kết liễu ông. Được, hôm nay ta sẽ lấy cái mạng nhỏ của cô để luyện tay một chút. Chán sống. Không tự lượng sức mình. Tên nhóc Hoắc Phàm kia, thủ hạ của mày cũng chẳng ra gì. Đợi tao xử lý xong cô ta, tao sẽ xử lý mày sau. Hôm nay nếu không dạy dỗ ông một trận, thật sự nghĩ Tây Giang phủ của ta không còn ai sao? Sao lại như vậy? Giờ đây các người đều không phải là đối thủ của ta. Thằng nhóc thỏ đế, ta muốn tàn sát hết những người bên cạnh mày, cuối cùng sẽ giày vò mày đến mất mạng để tế bái cho con trai tao. Dựa vào ông mà cũng xứng sao? Mất mạng đến nơi rồi mày còn dám như vậy? Thằng danh con, mày hãy nhớ kỹ cho tao. Trên đời này mãi mãi là kẻ mạnh làm chủ, kẻ yếu chỉ xứng đáng bị tao dẫm đạp dưới chân thôi. Ồn ào. Kẻ mạnh mà yếu ớt như vậy, cả đời ta quả là lần đầu tiên thấy đấy. Thằng nhóc vô tri, mày tìm mất mạng, không tự lượng sức mình. Cái này, điều này không thể nào. Tu vi của tao đã bước vào tiên cảnh rồi. Mày, chẳng lẽ mày đã bước vào cảnh giới bán thần sao? Nói, rốt cuộc mày là ai? Thân phận của tôi, ông không xứng được biết. Giả thân giả quỷ, bao nhiêu tiền bối, cả đời này cũng không thể đạt tới. Tao nghĩ mày cũng không thể nào. Nói, mày rốt cuộc đã dùng tà thuật gì? Vô tri, Long chủ đại nhân đã nhập thần cảnh, một tên bán thần còn con đến xách giày cho đại nhân cũng không xứng. Nói, về quốc sư, ông biết những gì? Quốc sư đại nhân có ân tái tạo với tao,
Tao sao có thể bán đứng ngài ấy? Huống chi mày lại là hung thủ lấy mạng con tao. Tao hận không thể lấy ra mày. Muốn moi được thông tin từ miệng tao, nằm mơ. Tôi cho ông thêm một cơ hội nữa. Nói hay là không nói? Dám lấy mạng tao, quốc sư đại nhân nhất định sẽ báo thù cho tao. Ý kiến hay đấy. Tôi còn đang lo không tìm được hắn đây. Lấy mạng ông? Vừa hay hắn tự chui đầu vào giọ. Đại nhân, Lũ Kiến còn con, không đáng để ngài ra tay. Để thuộc hạ kết liễu hắn. Kẻ sĩ thà chịu mất mạng chứ không chịu nhục. Tùy cô. Tạ đại nhân. Ác tặc, chịu mất mạng đi. Ta nhận được tin báo Đồng Dũng, ty trưởng ty trị an ở Tây Giang, có người ở đây gây sự. Ai to gan như vậy? Vị này là ty trưởng ty trị an của tỉnh Tây Giang đấy. Mấy tên nhãi danh chúng mày, tao xem chúng mày còn kiêu ngạo thế nào. Ty trưởng đại nhân, ngài phải làm chủ cho tôi. Thằng nhãi này không chỉ lấy mạng con tôi, còn dám làm nhục quốc sư trước mặt mọi người. Nếu không phải ngài đến kịp lúc, tôi đã bị chúng diệt khẩu rồi. Giữa thanh thiên bạch nhật lại có người dám làm chuyện như vậy. Thằng nhãi danh, lá gan của cậu lớn thật đấy. Không chỉ có vậy, đám người này đều là đồng phạm. Ty trưởng đại nhân, nhất định phải vì nhà họ Ngô tôi làm chủ, đòi lại công đạo cho quốc sư. Chuyện này còn chưa đến lượt ông nhúng tay vào. Mau chóng rời đi. Phủ chủ đại nhân, lời này của ngài sai rồi. Ta thân là ty trưởng trị an, bảo vệ sự yên bình của tỉnh Tây Giang là trách nhiệm của ta. Giữa thanh thiên bạch nhật có người ở đây hành hung, ta sao có thể làm ngơ được chứ? Ta bây giờ là dùng thân phận phủ chủ ra lệnh cho ông mau chóng rời đi. Quân và chính vốn dĩ không phải là một thể. Ta là nể mặt ông mới gọi ông một tiếng phủ chủ. Sao nào? Ông thật sự nghĩ mình là đại nhân rồi sao? Ông, người đâu? Bắt giữ những kẻ này lại cho ta. Dừng tay, phủ chủ đại nhân. Chẳng lẽ ông muốn cản trở công vụ sao? Hôm nay có bản phủ chủ ta ở đây, không ai được động đến Hoắc tiên sinh dù chỉ một sợi tóc. Người này cực kỳ ngông cuồng, hành hung người khác. Phủ chủ đại nhân, nếu ông cố chấp bảo vệ hắn, vậy ta sẽ tấu lên trên một bản hạch tội ông. Đến lúc đó vị trí phủ chủ đại nhân này của ông e rằng không giữ được nữa đâu. Hôm nay cho dù phải đánh đổi vị trí phủ chủ của ta, Hoắc tiên sinh, ta cũng nhất định phải bảo vệ. Thật trùng hợp, hôm nay tên cuồng đồ này ta cũng nhất định phải quản. Ra tay. Dừng tay. Dám động đến một sợi tóc của Hoắc tiên sinh, hôm nay các người đừng hòng yên ổn rời đi. Ngài ấy là... Không ngờ ta ra ngoài 5 năm, Tây Giang này lại trở nên đen tối đến thế. Hôm nay ta phải xem thử còn bao nhiêu thứ dơ bẩn mà ta chưa từng thấy. Dựa vào mày mà cũng xứng sao? Mày chỉ là một tên tiện dân hèn mọn, mất mạng cũng không đáng tiếc. Trước mặt ty trưởng đại nhân mà còn dám lớn tiếng. Mày muốn mất mạng sao? Thế nào là tự lượng sức mình? Chẳng lẽ còn muốn ta phải nhắc nhở ông lần nữa sao? Cái thứ chó săn đỉ thế người khác, chuyện này cũng có phần cho ông nói sao? Ngông cuồng, ty trưởng ta ở đây mà cậu còn dám làm càn như thế, quả thực không biết điều. Ông làm gì được ta? Tự tìm đường mất mạng. Người đâu? Lấy mạng tên cuồng đồ này ngay tại chỗ không cần hỏi. Các người dám? Thằng nhóc thối, cậu đừng có mà ngông cuồng. Việc phá hủy từ đường Hoắc gia là do quốc sư đích thân chỉ thị. Hãy tự mình cân nhắc cho kỹ. Đắc tội với quốc sư, cậu có mấy cái mạng để sống sót. Lại là quốc sư, đúng là âm hồn không tan. Ty trưởng đại nhân, tên phế vật này cực kỳ ngông cuồng. Hắn không biết điều, lại dám ở trước mặt quốc sư mà dương oai diễu võ. Nếu không phải tiểu nhân hết lời ngăn cản, bọn chúng đã sớm đi rồi. Hắn lại dám dùng nhiếp hồn đại pháp để dò xét ký ức của tôi. Lại có chuyện như vậy sao? Một con kiến hôi bé nhỏ cũng dám lai chuyển trời đất. Thằng nhóc thối, tôi thấy cậu chán sống rồi. Không chỉ có thế, hắn còn mạnh tay lôi con hắc long
do tù long lạnh hóa thành, đẩy nó vào chỗ mất mạng. Ty trưởng đại nhân, hủy tù long lạnh The film was chính là đang hủy hoại translated and thể diện của quốc sư. narrated by M Media. Chúng ta là những người trung thành với quốc sư, sao có thể làm ngơ được chứ? Cái gì? Tên tiểu tử này quả thực có chút bản lĩnh đấy. Thậm chí ngay cả khí tức hắc long cũng bị đánh bại. Ngô Đức huynh đệ, tôi thấy tên tiểu tử này thực lực không tầm thường, chi bằng huynh đệ chúng ta liên thủ, cùng nhau trấn áp hắn. Ty trưởng đại nhân, trong lòng thuộc hạ cũng đang nghĩ như vậy. Tên tiểu tử thối, hôm nay chính là ngày mất mạng của mày. Tao muốn mày phải chôn cùng con trai tao. Chịu mất mạng đi. Ty trưởng đại nhân, ngài đây là... Ngô gia chủ, tôi đã cho ông một cơ hội để vì quốc sư mà dâng hiến lòng trung thành rồi đấy. Chuyện này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không hay rồi, hắn ta muốn thú hóa Ngô Đức. Cũng có chút kiến thức đấy, tuy nhiên ông chỉ nói đúng một nửa thôi. Ngô Đức sau khi bị thú hóa sẽ trở thành vật chứa để quốc sư giáng lâm. Mặc kệ tên tiểu tử cậu có bản lĩnh đến đâu, cũng không phải là đối thủ của quốc sư. 10 vị quốc sư cũng không phải là đối thủ của đại nhân nhà ta. Có ta ở đây, căn bản không cần Hoắc tiên sinh phải ra tay. Sao lại như vậy? Long thú nổi giận, một lũ không biết điều. Các người ai cũng đừng hòng trốn thoát, hôm nay chính là ngày mất mạng của các người. Trò vặt vãnh. Tả Long còn con, mất mạng không đáng tiếc. Sao nào, không phục sao? Không hay rồi, long thú nổi giận, đã mất đi lý trí rồi. Mau rút lui. Súc sinh còn con, cũng dám tự xưng là long. Dẫn. Hoắc tiên sinh, thần uy vô song. Đại nhân thần uy vô song. Hoắc Phàm, cậu hết lần này đến lần khác khiêu khích ta, quả thực không biết sống điều. Quốc sư, mau chóng giao long hồn của ta ra đây, bằng không ta sẽ khiến cậu tan thành cho bụi. Dựa vào ông mà cũng xứng sao? Tên nhóc danh, không biết trời cao đất dày. Ta là quốc sư đại hạ, dưới một người trên vạn người. Về mặt cá nhân, công lực của ta cao hơn cậu gấp trăm lần. Lấy mạng cậu dễ như trở bàn tay. Ta cho cậu cơ hội cuối cùng, giao long hồn ra đây. Nếu ta cứ không đưa đấy thì sao? Hỗn xược. Đường lên thiên đàng có lối cậu không đi, đường xuống địa ngục không cửa lại tự lao vào. Đồ không biết điều, cậu là tự tìm đường mất mạng, không biết tự lượng sức mình. Ta muốn xem thử ông có bao nhiêu bản lĩnh. Giang Hải Đao, ông dám cản trở bản quốc sư? Ông không muốn giữ mạng sống nữa sao? Cho dù phải đánh đổi mạng sống của ta, cũng không thể để ông động đến một sợi tóc của Hoắc tiên sinh. Thằng nhóc này có thân phận gì mà đáng để ông bảo vệ bằng mọi giá? Thân phận của đại nhân nhà ta, ông không thể nào đánh giá được. Nếu ta là ông thì đã ngoan ngoãn quỳ xuống nhận lỗi rồi. Ngông cuồng. Bất kể cậu có thân phận gì, mau chóng trả lại long hồn của ta, bằng không ta sẽ khiến cậu mất mạng không có chỗ chôn. Trả long hồn cho ta. Được thôi, vậy ta sẽ thành toàn cho ông. Hoắc tiên sinh, vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì đây? Quốc sư này hành sự quỷ bí, vừa rồi chúng ta đã không thể bắt được hắn, sau này nếu muốn tìm hắn e rằng sẽ càng khó khăn hơn. Bắt đầu từ hắn, nhất định có thể bắt được. Tên lão tặc này dám động đến từ đường Hoắc gia ta, một người cũng đừng hòng thoát. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Đánh phế tứ chi hắn, rồi ném ra đường. Vâng. Mẹ, những năm qua đã để mẹ chịu khổ rồi. Còn bất hiếu, sau này nhất định sẽ luôn ở bên cạnh mẹ. Hay là để thuộc hạ làm đi.
Không cần, lui xuống đi. Vâng. Thằng nhóc danh lại có thể đánh bại long thú, quả thực là có chút bản lĩnh đấy. Đem bọn chúng đi cho ta. Đại nhân, bọn họ đã mất mạng rồi. Chuyện này không sao. Quốc sư có thủ đoạn thông thiên, có rất nhiều bản lĩnh mà chúng ta căn bản không thể tưởng tượng được. Việc cải tử hoàn sinh này chẳng qua chỉ là trò vặt mà thôi. Đem đi. Đi. Tôi vẫn còn sống. Ty trưởng đại nhân. Cảm ơn ty trưởng đại nhân đã cứu mạng. Không cần cảm ơn tôi. Người cứu ông là quốc sư đại nhân. Cảm ơn quốc sư đại nhân đã cứu mạng. Tài Nhi, là lỗi của cha đã không chăm sóc tốt cho con. Tài Nhi, đừng khóc nữa. Con trai của ông, quốc sư đại nhân cũng đã cứu sống rồi. Cái gì? Ba. Con trai. Ba. Con trai. Các người định báo đáp quốc sư đại nhân như thế nào đây? Nhanh lên. Tạ ơn quốc sư đại nhân đã cứu mạng. Tạ ơn quốc sư đại nhân đã cứu mạng. Sau này chúng tôi nguyện xin thề cống hiến sức lực vì quốc sư đại nhân. Tốt lắm. Nhưng tôi hỏi các người, cái tên Hoắc Phàm kia có thân phận gì? Bẩm báo đại nhân, cái tên Hoắc Phàm kia chính là tên con rể phế vật của Từ gia, đã mất tích 5 năm, hoàn toàn không đáng nhắc đến. Vậy tại sao Giang Hải Đao, đường đường là phủ chủ của Tây Giang phủ, lại phải bảo vệ hắn ta như vậy? Đại nhân hỏi như vậy, thuộc hạ lại nhớ ra một chuyện cũ. Nghe nói Giang Hải Đao có được ngày hôm nay là nhờ năm xưa nhận ân huệ của tổ tiên nhà họ Hoắc. Đúng vậy. Nếu không phải vậy thì một kẻ vô dụng như hắn dựa vào đâu mà nhận được ân huệ của phủ chủ đại nhân? Chúng ta chỉ cần không động đến từ đường nhà họ Hoắc thì Giang Hải Đao chắc chắn sẽ không giúp Hoắc Phàm đâu. Thôi đi, cái tên phế vật đó, xử lý hắn cũng dễ thôi. Nhưng có một việc, các người nhất định phải nhanh chóng làm cho xong. Đưa người này đến yến tiệc Vân Thiên. Các người thật to gan. Trương Mạn Lệ, đại tiểu thư Trương gia, bọn chuột nhắt các người lại dám mạo phạm Hoắc tiên sinh. Các người thật to gan, còn không mau cút xéo nhường đường cho Hoắc tiên sinh. Chẳng phải nói cái tên này chỉ là một nhân vật nhỏ bé thôi sao? Đúng là ra đường không xem ngày lành tháng tốt mà. Cái tên ở rể phế vật nhà họ Từ này sao có thể có quan hệ với Trương nữ vương chứ? Hơn nữa, Trương nữ vương nắm giữ toàn bộ quyền lực kinh tế của Tây Giang. Lần này xong thật rồi. Cái tên phế vật này ăn nói ngông cuồng, to gan lớn mật, không coi tất cả quyền quý Tây Giang chúng tôi ra gì. Trương nữ vương, chúng tôi đoạn tuyệt đường sống của hắn, chẳng lẽ không phải là lẽ đương nhiên sao? Đúng vậy. Cái tên phế vật này thật không biết điều. Hắn chỉ là con cóc ghẻ mà còn đòi ăn thịt thiên nga, không an phận thủ thương, lại dám lẻn vào hội trường. Những người có mặt hôm nay đều là quyền quý của Tây Giang, sao có thể dung túng cho hắn làm điều sằng bậy? Nếu cứ thế thả hắn đi, Từ gia tôi là người đầu tiên không đồng ý. Nếu đã nói như vậy, Từ gia các người cũng không xứng ở lại đây nữa rồi. Từ gia các người chỉ là một gia tộc hạng bét. Tham dự buổi tiệc ai cũng là quyền quý đêm nay, thì phải chịu tội gì đây? Từ gia không có tư cách. Vậy Ngô gia tôi hẳn là có chứ. Người Từ gia là do tôi dẫn đến. Các vị có mặt hôm nay, ai mà không nể mặt lão Ngô tôi một chút chứ? Ngô gia tôi được sự ủng hộ của các vị quyền quý, hôm nay nhất định phải nghiêm trị cái tên rác rưởi này. Trương nữ vương,
Chẳng lẽ cô muốn ngăn cản chúng tôi sao? Tất cả quyền quý Tây Giang, tôi xem ai dám. Từ gia tôi hôm nay nhất định không thể tha cho cái tên vô dụng này. Trường nữ vương, nể mặt cô. Mọi người không dám lên tiếng, nhưng Ngô gia tôi không phải là dạng vừa đâu. Hôm nay cái tên này phải mất mạng. Miếu nhỏ gió yêu lớn, một Ngô gia nhỏ bé cũng dám nhảy ra làm càn. Ngô Đức, ông đừng quên, ông còn có đơn hàng 1 tỷ đang nằm trong tay tôi đấy. Đây là đơn hàng mà lúc trước ông phải cầu xin hết lời mới có được. Sao vậy? Không muốn nữa sao? Đơn hàng 1 tỷ còn con, so với thể diện của Ngô gia tôi không đáng nhắc đến. Hôm nay nhất định phải nghiêm trị cái tên này. Được, vậy hôm nay tôi sẽ khiến Ngô gia ông diệt vong. Người đâu? Bắt hắn lại cho tôi xem ai dám. The film was Cái này. translated and narrated by M Media. Đây là lệnh bài của quốc sư đại nhân. Nhìn thấy lệnh bài này cũng như nhìn thấy chính quốc sư đại nhân vậy. Tham kiến quốc sư đại nhân. Coi như các người có mắt nhìn. Như các vị đã thấy, tôi hiện tại nghe lệnh quốc sư đại nhân. Quyết định của tôi chính là quyết định của quốc sư đại nhân. Hôm nay tôi phải nghiêm trị cái thứ rác rưởi này. Các vị, có ai không tuân theo không? Có ai phản đối không? Nghiêm trị không tha. Các người, nghiêm trị không tha. Trương Mạn Lệ làm việc không chu toàn, xin Hoắc tiên sinh trách phạt. Không sao, việc tôi muốn làm vẫn chưa có ai dám ngăn cản. Tôi khinh, mất mạng đến nơi rồi còn dám nói lời ngông cuồng. Tôi thấy anh chính là muốn làm thượng lưu, muốn đến phát điên rồi. Tôi khuyên anh nên nhìn lại địa vị của chính mình đi. Mau quỳ xuống, dập đầu xin lỗi tôi, rồi gọi tôi 3 tiếng ông nội thật to. Bằng không, tôi sẽ giày vò anh từng chút một, khiến anh cầu sống không được, cầu mất mạng cũng không xong. Hoắc Phàm, anh đúng là chó không đổi được tật ăn phân. Ngô thiếu gia đã rộng lòng tha thứ cho anh được mất mạng nhẹ nhàng. Anh đừng có không biết điều, mau dập đầu tạ tội đi. Theo tôi thấy, hắn ta chính là không bỏ được cái lòng tự trọng đáng thương kia. Theo tôi thấy, hắn ta nên liếm giày cho Ngô đại thiếu gia, rồi sau đó chui qua háng của Ngô đại thiếu gia, để hắn biết rằng cái loại phế vật như hắn không xứng có lòng tự trọng. Hay, nói hay lắm. Được lắm, vậy thì tôi sẽ lấy mạng anh thêm một lần nữa. Hỗn xược, con tôi giờ đã khác xưa rồi. Đánh con tôi chẳng khác nào đánh vào mặt của quốc sư đại nhân. Hơn nữa tối hôm nay quốc sư đại nhân cũng sẽ đến hiện trường. Cậu dám làm tổn thương con tôi dù chỉ một chút, nhất định sẽ khiến cậu mất mạng không có chỗ chôn. Đúng vậy, mặc kệ anh có bản lĩnh lớn đến đâu, anh có phải là đối thủ của quốc sư không? Đừng có không biết trời cao đất dày nữa. Tôi khuyên anh vẫn nên ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin tha thứ đi. Đúng vậy, chỉ dựa vào cái tên vô dụng như cậu mà cũng dám làm càn ở đây, không biết tự lượng sức mình. Không cần quốc sư đại nhân ra tay, cái loại phế vật như hắn căn bản không xứng đáng xuất hiện ở nơi cao cấp như thế này. Quý tộc Tây Giang chúng ta nhất định có thể tiêu diệt hắn. Cả Tây Giang đối với đại nhân mà nói đều không đáng nhắc tới. Huống chi cái yến tiệc Vân Thiên còn con này, cũng chỉ có đám kiến hôi các người mới xem nó là thứ cao không thể với tới mà thôi. Thật là nực cười hết sức. Sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi. Cô vậy mà còn dám nói đỡ cho cái thằng nhãi này. Cô là bị điếc hay là bị chúng tà thuật gì rồi? Hôm nay bản thiếu gia đại phát từ bi nói rõ cho cô biết, hắn ta chỉ là một tên phế vật. Một tên phế vật từ đầu đến cuối. Đúng vậy, hơn nữa còn là một phế vật hèn hạ đê tiện. Mau xin lỗi Ngô thiếu gia đi. Đúng là nhìn anh thêm một cái cũng thấy ghê tởm. Cái tên quốc sư gì mà các người nói ấy đã đến đâu rồi? Thời gian của tôi không có vô giá trị giống như các người đâu. Sao nào? Không phục hả?
Thằng nhóc, đừng tỏ ra mạnh mẽ nữa. Một tên rác rưởi như cậu, lấy gì mà đấu với chúng tôi? Đúng vậy. Mau quỳ xuống xin lỗi con tôi ngay. Phải rồi, vừa nãy Từ Bân bảo cậu làm gì ấy nhỉ? Từ Bân, nói lại cho hắn nghe lần nữa đi. Tôi nói, cái tên phế vật này đáng lẽ phải liếm giày cho Ngô đại thiếu gia, phải chui qua dưới háng của Ngô đại thiếu gia. Translated and narrated by M. Đại nhân, xin hãy để Phượng Vũ ra tay, dạy dỗ những con kiến hôi này. Nhanh lên, mau đến dạy dỗ tôi đi. Cô gái, cô trông cũng được đấy. Tối nay, hãy đến phòng của bổn đại thiếu gia. Bổn đại thiếu gia sẽ cho cô thấy sự uy phong của tôi. Đến lúc đó, cô sẽ phải hối hận vì đã ở bên cái tên phế vật này. Vô liêm sỉ. Vô liêm sỉ sao? Cô càng kêu lớn, tôi càng thấy hưng phấn. Hoắc Phàm, anh đúng là một con rùa rụt cổ. Anh chỉ xứng đáng giúp cho mai rùa thôi. Đến đây, đánh tôi đi. Đến đánh tôi đi. Như anh mong muốn. Không biết tự lượng sức mình. Con trai, các vị ơi, bữa tiệc hôm nay là được tổ chức cho một nhân vật lớn. Nhân vật lớn đó là một sự tồn tại mà chúng ta không thể tưởng tượng nổi. Tên phế vật này phá cửa xông vào. Hắn không chỉ đắc tội với quốc sư, mà còn đắc tội với vị nhân vật lớn kia. Hôm nay, chúng ta nhất định phải khiến hắn trả giá đắt. Đúng. Nếu các vị lấy lòng được vị nhân vật lớn kia, thì việc một bước lên trời cũng không phải là không thể. Không sai, tuyệt đối không thể tha cho hắn. Đúng, tuyệt đối không thể tha cho hắn. Không thể tha cho hắn. Thằng nhóc thối, thiên đàng có lối cậu không đi, địa ngục không cửa cậu lại tự mình xông vào. Tôi nói thật cho cậu biết, bữa tiệc hôm nay là do một nhân vật lớn tổ chức. Nhân vật lớn này là người mà cậu không thể đắc tội nổi. Hôm nay, chúng tôi nhất định phải khiến cậu mất mạng không toàn thây, để cho vị nhân vật lớn kia một lời giải thích. Không sai, đồ vô dụng nhà cậu, ỷ vào bản thân biết chút võ mèo cào, liền đắc ý quên mình. Nếu hôm nay không cho cậu biết mặt một chút, cậu sẽ không biết trời cao đất rộng là gì nữa. Nghiêm trị không tha. Đúng là một đám kiến hôi, ngu xuẩn không thể tả. Bữa tiệc hôm nay chính là được tổ chức cho tôi. Các người phải biết, nếu không có tôi, bữa tiệc này hoàn toàn vô nghĩa. Cậu đang chơi đùa với lửa đấy. Mặc dù chúng tôi chưa từng gặp vị đại nhân vật đó, nhưng chúng tôi không phải kẻ ngốc. Cậu lại dám nói cậu chính là vị đại nhân vật đó? Không có gương thì cũng phải có nước tiểu chứ. Hãy tè ra một bãi mà soi đi. Anh thật sự là không biết sợ là gì. Dám cả gan mạo danh vị đại nhân vật kia. Mạo danh vị đại nhân vật kia chỉ có một con đường mất mạng. Huống hồ chi anh còn đắc tội với quốc sư. Đến lúc đó tôi xem anh mất mạng kiểu gì. Hỗn xược. Thân phận của Hoắc tiên sinh há là thứ các người có thể tưởng tượng được. Hắn có thân phận gì tôi còn không biết sao. Hắn ta chỉ là một tên phế vật từ đầu đến chân. Cô bảo vệ hắn như vậy, lẽ nào cô đang bao nuôi hắn sao? Cái đồ vô tích sự này thật sự là quá vô liêm sỉ rồi. Còn chưa ly hôn với con gái tôi, quay lưng đã đi quyến rũ người khác rồi. Thật khiến người ta ghê tởm. Hoắc Phàm, anh thật sự là đê tiện mà. Mặt mũi đàn ông đều bị anh làm mất hết rồi. Vừa mới rời khỏi Từ gia, quay lưng đã bám vào Trương gia. Ăn bám cũng ngon miệng lắm nhỉ. Anh thật sự là vô liêm sỉ mà. Một lũ kiến hôi không ra thể thống gì. Đúng là những kẻ có tâm địa dơ bẩn, nhìn cái gì cũng thấy dơ bẩn. Anh làm trai bao thì cứ làm trai bao đi, còn cứ phải ham hư vinh.
Rác rưởi thì chính là rác rưởi, mãi mãi không thể ngước mặt lên được, còn cứ phải làm loạn bữa tiệc. Bây giờ anh không chỉ đắc tội với vị đại nhân vật kia, anh còn đắc tội với quốc sư đại nhân. Anh đó chỉ còn một con đường mất mạng thôi. Tôi thấy tiểu tử nhà cậu thật sự là chán sống rồi. Đại nhân nhà tôi hôm nay có việc lớn phải làm, tạm thời tha cho các người một mạng, sau này sẽ từ từ tính sổ với các người. Cái thứ rác rưởi này hôm nay khiến chúng tôi mở rộng tầm mắt rồi. Trên đời này lại có kẻ mặt dày vô sỉ, không biết điều đến vậy. Tôi thấy cậu mau tự kết liễu đi. Cậu không xứng đáng sống trên đời này. Trên đời này những kẻ ngu xuẩn như các người thật sự nhiều như cá qua sông, không dứt được. Ngu xuẩn không thể tả. Hỗn xược, anh thật sự là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Mất mạng đến nơi rồi, anh còn dám ăn nói ngông cuồng. Xem ra không cho anh biết mặt một chút. Anh thật sự không biết trời cao đất rộng là gì. Một tên phế vật như hắn ta lại dám coi thường người khác như vậy. Hôm nay nhất định phải đưa hắn vào chỗ mất mạng. Đúng vậy, hôm nay nếu tha cho hắn chính là đang tát vào mặt giới quyền quý Tây Giang chúng ta. Đúng vậy, chỉ là một thứ rác rưởi lại dám động thổ trên đầu Thái Tuế. Các vị, hôm nay có ai dám cùng tôi xử lý hắn không? Ngô gia chủ nói đúng, lũ chuột nhắt các người sao có thể ở đây tự do gây rối được. Quả thực là không nể mặt. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, chúng ta còn mặt mũi nào nữa chứ? Nhất định phải đưa hắn vào chỗ mất mạng. Đúng vậy, nhất định phải đưa bọn chúng vào chỗ mất mạng. Chỉ dựa vào các người cũng muốn lấy mạng đại nhân nhà tôi sao? Thân thủ của đại nhân nhà tôi các người không phải là chưa từng thấy qua. Tất cả các người cộng lại với nhau cũng không bằng một góc của ngài ấy. Cô đừng nghĩ vào bản thân võ công cao cường mà ở đây đắc ý quên cả trời đất. Cô đừng quên, con gái của Hoắc Phàm vẫn còn trong tay tôi đấy. Mỗi người đều có một điểm yếu. Người thân của anh chính là điểm yếu của anh. Tôi đột nhiên nghĩ ra một cách hay mà không cần lấy mạng anh. Anh không phải có một người mẹ già sao? Tôi đánh không lại anh, tôi còn không đánh lại mẹ anh sao? Còn có hai con tiện nhân này nữa, bọn họ đều sẽ mất mạng vì anh đấy. Đúng vậy, tính cả Lý gia tôi một phần, nhất định phải đưa hắn vào chỗ mất mạng. Cũng tính cả Vương gia tôi một phần, cũng tính chúng tôi một phần, tính tôi một phần. Quyền quý Tây Giang liên thủ, nhất định sẽ khiến người thân của anh vạn kiếp bất phục. Đây chính là kết cục khi anh đắc tội với quyền quý. Tôi vốn tưởng rằng các ngươi chỉ là ếch ngồi đáy giếng, nhưng các người lại có lòng dạ rắn rết. Nếu đã như vậy, quyền quý Tây Giang không cần cũng được. Đúng là vô tri hết sức. Nếu bàn về tu vi, chúng tôi không ai sánh bằng. Nhưng hỏi những vị có mặt ở đây, ai mà không phải là quyền thế ngập trời. Sau này tôi muốn khiến các người ở Tây Giang không có chỗ dung thân. Tôi sẽ lập tức thông báo cho toàn thành, từ nay về sau ở Tây Giang không một ai được phép qua lại với tên này. Hắn đừng hòng mua được một hạt gạo một giọt nước. Lý gia tôi cũng sẽ phong sát toàn diện, Vương gia ta cũng sẽ phong sát toàn diện. Phong sát hắn. Nhìn thấy chưa, đồ phế vật. Đây chính là sức mạnh của giới quyền quý. Sau này người thân bạn bè của anh đều sẽ oán hận anh, xa lánh anh, rời bỏ anh. Sau này các người chỉ xứng đáng làm cô hồn dã quỷ ở Tây Giang thôi. Các người nghĩ Trương gia tôi là kẻ ăn chay sao? Các người đừng quên, toàn bộ quyền lực tài chính ở Tây Giang đều nằm trong tay Trương gia tôi. Dù chỉ là dậm chân một cái, tất cả các vị quyền quý đang ngồi đây e rằng đều sẽ gặp tai ương đấy. Dám phong sát người trong tộc của Hoắc gia chính là đang đối đầu với Trương gia tôi. Đàn bà thối, cô đừng quên, hiện tại Ngô gia tôi đang làm việc cho quốc sư đại nhân đấy. Nếu khiến quốc sư đại nhân không vui, Trương gia cô có thể bị diệt vong trong chớp mắt. Vì Hoắc thị mà mất mạng, tôi quyết không từ nan. Nhưng các người hãy nghe cho rõ đây, chỉ cần Trương gia tôi còn tồn tại một ngày thì ai cũng đừng hòng động đến Hoắc tiên sinh, dù chỉ một cọng lông tơ. Sao phải làm như vậy chứ? Tấm lòng của Trương gia tôi xin ghi nhận. Muốn động đến người của tôi
Đúng là si tâm vọng tưởng. Hôm nay tôi sẽ đem tất cả vận mệnh của người thân bạn bè kết nối với tôi. Nếu các người dám động đến họ dù chỉ một chút, sẽ gặp phải thiên khiển. Chỉ dựa vào việc cậu khoa tay múa chân ở đây là có thể tự mình kết nối với người khác. Cậu coi chúng tôi là đồ ngốc hết sao? Loại pháp thuật này của cậu chúng tôi còn chưa từng nghe nói đến. Cái tên trai bao nhà anh quả thật là trung thành đấy. Vì để bảo vệ người phụ nữ của mình, lời khoác lác nào cũng dám nói ra. Đấu không lại giới quyền quý Tây Giang chúng tôi, thì anh ngoan ngoãn quỳ xuống dập đầu xin lỗi đi. Có lẽ bổn đại gia còn có thể nương tay tha cho người thân của anh. The film was translated Đúng vậy. and narrated by Nếu cậu không muốn tai họa giáng xuống gia đình, thì cậu hãy mau quỳ xuống dập đầu xin lỗi. Nhưng hôm nay cậu nhất định phải mất mạng. Nếu bây giờ cậu tự kết liễu bản thân, chúng tôi may ra còn có thể cân nhắc tha cho người thân bạn bè của cậu một con đường sống. Hoắc Phàm, anh đúng là không biết xấu hổ mà. Vì muốn thể hiện bản thân mà dám nói ra những lời khoác lác như vậy. Anh đúng là trò cười lớn nhất thiên hạ. Cái tên vô dụng như anh, ông trời sẽ không thèm để ý đến anh đâu. Không ngờ anh lại trở nên như thế này. Tôi thấy anh nên tự kết liễu sớm đi. Loại người như anh sống chỉ là một trò hề, một lũ chuột nhắt ngu dốt, quá mức ngông cuồng. Bổn thiếu gia phải dạy dỗ thật tốt Trương nữ vương của anh. Tôi muốn xem thử cái vở kịch chủ tớ tình thâm của các người có thể biểu diễn tuyệt vời đến mức nào. Hóa ra chỉ là một lớp màn chắn bảo vệ thôi. Trò vặt vãnh. Anh nghĩ rằng thủ đoạn như thế này là có thể mang ra lừa gạt người khác sao? Ngô thiếu, sao có thể như vậy được? Cái thứ phế vật nhà cậu, cậu đã dùng tà thuật gì? Cậu dùng yêu thuật để làm hại con tôi. Chờ quốc sư đại nhân đến, nhất định sẽ khiến cậu mất mạng, không có chỗ chôn. Đồng Dũng, ông vì cớ gì mà lấy mạng con tôi? Ngô gia chủ, ông có phải đã nhìn nhầm rồi không? Kẻ lấy mạng con trai ông rõ ràng là Hoắc Phàm này. Cái gì? Ngô gia chủ, việc cấp bách bây giờ không thể để mặc thằng nhóc này tiếp tục làm càn nữa. Nếu không quốc sư của trách xuống, ông và tôi đều không gánh nổi đâu. Nhưng cũng không thể hy sinh con trai tôi chứ. Ngô Tài mất mạng rồi vẫn có thể sống lại được. Quốc sư đại nhân có bản lĩnh gì, ông đâu phải không biết. Nhưng nếu làm lỡ việc của quốc sư đại nhân thì... Nhưng mà chuyện này... Cái gì? Sau chuyện này sẽ không thiếu phần lợi ích cho hai cha con các người đâu. Chỉ cần lúc này ông và tôi liên thủ bắt giữ người này. Ngô gia chủ, kẻ lấy mạng con trai ông rốt cuộc là ai? Ông hãy chỉ ra đi. Là hắn, chính là Hoắc Phàm này. Giữa ban ngày ban mặt coi thường mạng người. Thằng nhóc kia, lần này cậu không thoát được đâu. Vô liêm sỉ, giữa chốn đông người đảo ngược trắng đen. Ông nghĩ tất cả mọi người có mặt ở đây đều là kẻ mù sao? Tôi nhìn thấy rồi. Cái tên vô dụng này, chính hắn đã tự tay lấy mạng Ngô đại thiếu gia. Tôi đã tận mắt chứng kiến. Đúng vậy, chính hắn đã ra tay. Chính là hắn cấu kết làm điều xấu, đê tiện bị ổi. Bọn quyền quý Tây Giang này thật sự khiến người ta phải mở mang tầm mắt. Các người thật sự thối nát hết rồi. Đừng nói nhảm nữa. Thằng nhóc này là hung thủ lấy mạng người, những kẻ khác đều là đồng phạm. Đến đây, mau bắt hết chúng đi. Dừng tay. Tôi chính là khách quý được phủ chủ đại nhân mời đến. Tôi xem ai dám động thủ. Chỉ là một đám rác rưởi, không đáng nhắc tới như các người, mà cũng dám nói mình là khách quý sao? Thật là biết cách tự dát vàng lên mặt mình đấy. Tôi thấy các người ngay cả chó săn của Giang Hải Đào cũng không bằng. Đúng vậy. Nói gì mà chỗ dựa của mình là phủ chủ đại nhân.
Sao cô không nói chỗ dựa của cô là quốc quân đại hạ luôn đi? Chỉ bằng những kẻ tầm thường luôn cúi như các người mà còn muốn bám víu ánh sáng của phủ chủ đại nhân. Tự đi tiểu một bãi rồi nhìn lại mình đi, thật là vô liêm sỉ. Phủ chủ đại nhân là người như thế nào chứ? Bọn tiện dân các người, e rằng mặt của phủ chủ đại nhân còn chưa từng thấy qua mà còn dám tự xưng là người của phủ chủ đại nhân. Thật là trơ trẽn quá mức. Một lũ kiến hôi, vô liêm sỉ các người. Tưởng rằng lôi Giang Hải Đào ra là có thể cứu được các người sao? Tôi nói thật cho các người biết, hắn ta ở trước mặt quốc sư căn bản không đáng nhắc tới, thật sự còn không bằng chó lợn. Đợi đến khi quốc sư đích thân đến, Thiên Vương lão tử cũng không cứu được các người, ai cũng vô dụng thôi. Người đâu? Giải chúng đi. Quốc sư ghê gớm thật nhỉ. Hôm nay tôi phải xem thử rốt cuộc hắn ta là loại người gì. Hỗn xược, dám bất kính với quốc sư đại nhân. Cậu muốn mất mạng sao? 10 cái mạng của cậu cũng không đủ cho cậu mất đâu. Tôi không muốn chúng mất mạng. Đợi quốc sư đến, tôi muốn các người sống không được, mất mạng cũng không xong. Hèn hạ, đây chính là thứ đã chuẩn bị cho các người. Thế nào? Thích không? Kẻ nào mạo phạm Hoắc tiên sinh không tha một ai. Là phủ chủ. Hắn ta không lẽ thật sự là người của phủ chủ sao? Ai đã cho các người cái gan dám động đến Hoắc tiên sinh? Phủ chủ đại nhân ở đây, tôi xem ai dám làm can. Phủ chủ đại nhân, oai phong lớn thật đấy. Dựng lên trận thế lớn như vậy làm tôi sợ khiếp đi được. Nhưng tôi nói cho ông biết, hôm nay Thiên Vương lão tử có đến cũng vô dụng thôi, không ai cứu được tên phế vật này đâu. Đây chính là trận thế lớn sao? Xem ra ti trị an của ông đúng là tầm thường thật. Nếu đã như vậy, biết điều một chút, mau cút đi. Ai cũng biết quân chính bất hòa, ngấm ngầm đối đầu, nhưng mùi thuốc súng lần này lại quá nồng. Theo tôi thấy, tên tiểu tử này chính là một cái cớ để hai bên đấu đá. Tôi nói cái tên phế vật này có thể nhận được sự bảo hộ của phủ chủ. Lần này có trò hay để xem rồi. Tôi thấy người nên cút là ông mới đúng. Tên tiểu tử này không biết trời cao đất dày, không chỉ gây rối ở phòng tiệc mà còn hành hung công khai. Tôi muốn hắn mất mạng không có chỗ chôn. Ông bớt ở đây vu khống đi. Phủ chủ đại nhân, vừa rồi chính là hắn đã lấy mạng Ngô Tài, lại còn dám vu oan cho Hoắc đại nhân, Đồng Dũng. Ban đầu tôi cứ nghĩ ông chỉ là không có giới hạn, nhưng giờ xem ra ông căn bản là một kẻ hạ cấp bị ổi. Hôm nay có tôi ở đây, không ai được phép động vào Hoắc tiên sinh. Nếu biết điều, mau cút đi. Tôi đã nói rồi, đắc tội với quốc sư, cho dù Thiên Vương lão tử có đến cũng không cứu được hắn. Chán sống. Giang Hải Đào, ông muốn vì tên này mà tự hủy tiền đồ sao? Chỉ dựa vào thứ rác rưởi như ông cũng dám hủy hoại tiền đồ của tôi sao? Ông cũng không chịu té ra một bãi mà tự soi lại mình đi. Giang Hải Đào, ông phải nghĩ cho kỹ đấy. Tôi là người của quốc sư, động đến tôi chính là đắc tội với quốc sư. Ông cũng không tự lượng sức mình, xem mình có mấy cái mạng có thể gánh vác nổi oán khí của quốc sư sao? Hôm nay cho dù có phải đánh đổi cái mạng già này của tôi cũng không để cho cái tên xúc sinh như ông động đến Hoắc tiên sinh dù chỉ một chút. Được, ông lấy mạng tôi rồi, ông có thể lấy mạng hết tất cả mọi người ở đây không? Ý gì? Tất cả mọi người ở đây đều là quyền quý của Tây Giang, mà tất cả bọn họ đều muốn mạng của tiểu tử kia đấy. Long Đình tôi cũng không phải là kẻ dễ bắt nạt. Để tôi xem thử ai dám đối đầu với Long Đình tôi. Tiểu tử này đã lấy mạng con trai tôi, Ngô gia tôi, nhất định phải khiến hắn mất mạng. Một Ngô gia còn con mà cũng dám đối nghịch với Long Đình tôi sao? Tự tìm đường mất mạng. Người đâu? Truyền lệnh xuống, trong vòng 3 phút Ngô gia phải bị tiêu diệt. Rõ. Nực cười, thật nực cười. Giang Hải Đao, Ngô gia tôi đã cày sâu quốc bẫm ở Tây Giang bấy nhiêu năm, gốc rễ đã sâu đậm. Cho dù không được như ý cũng không thể để ông
chỉ động ngón tay một chút là có thể tiêu diệt chúng tôi được. Phủ chủ đại nhân, ông cũng quá xem thường Ngô gia rồi đấy. Cái gì? Binh lính Long đỉnh bao vây tấn công Ngô gia. Ngô gia bị tiêu diệt rồi. Bây giờ ông còn gì để nói nữa không? Giang Hải Đao, ông đúng là giỏi ỷ thế hiếp người đấy. Nhưng chỉ với chút năng lực còn con của ông, trước mặt quốc sư, căn bản không đáng nhắc tới. Ông bớt kéo dài thời gian ở đây đi. Trước khi quốc sư đến, tôi có thể lấy mạng ông cả 100 lần rồi. Mọi người hãy nghe cho rõ đây. Tôi biết mọi người đang bị ép buộc bởi tình thế hiện tại, nhưng mọi người cứ yên tâm. Đợi đến khi quốc sư đến, Giang Hải Đào hắn cũng phải chịu thôi. Dù sao thì tay không thể vặn lại bắp đùi được. Người này đại náo thịnh yến, lại còn lấy mạng Ngô công tử. Hắn đã chọc giận quốc sư đại nhân rồi. Lúc này Từ gia chúng ta đứng ra. Quốc sư đại nhân nhất định sẽ nhớ một phần công lao của Từ gia chúng ta. Vẫn là mẹ con có tầm nhìn xa. Tên phế vật này không những đại náo thịnh yến, lại còn miệt thị quyền quý Tây Giang, lại còn lấy mạng Ngô công tử. Người người oán hận, nhất định không thể bỏ qua hắn. Lại tới một tên không muốn sống nữa. Hôm nay Từ gia tôi là vì chính nghĩa mà lên tiếng. Quốc sư đại nhân nhất định sẽ minh xét. Dù cho ông thế lực lớn đến đâu cũng vô dụng thôi. Hơn nữa thằng nhãi danh này, hắn kiêu ngạo đến cực điểm, căn bản không coi quyền quý Tây Giang chúng tôi ra gì. Hôm nay nếu như để hắn đi rồi, mặt mũi quyền quý Tây Giang chúng tôi biết để ở đâu chứ? Đúng, không thể bỏ qua cho hắn như vậy được. Đúng, tuyệt đối không thể bỏ qua cho thằng nhãi đó. Không thể bỏ qua cho hắn. Các người chuẩn bị yến hội là để nghênh đón khách quý. Các người làm gì mà ồn ào thế hả? Tổng đốc đại nhân, bái kiến tổng đốc đại nhân. Triệu Nghị, tổng đốc của Tây Giang phủ. Mẹ, vị này là ai vậy? Sao mọi người có vẻ sợ ông ta thế? Đây là tổng đốc Tây Giang phủ ta. Việc lớn việc nhỏ ở Tây Giang đều do ông ấy quản lý. Chắc hẳn tổng đốc đại nhân chính là nhân vật lớn của tối nay rồi. Tổng đốc đại nhân, ở chỗ chúng ta có một thằng nhãi không biết trời cao đất dày, đại náo yến hội, không coi Tây Giang này của chúng ta ra gì cả, lấy mạng con trai tôi. Chúng tôi đang định nghiêm trị hắn ta đây. Cái gì? Ai to gan đến vậy? Là tôi. Phải, chính là thằng nhãi này. Vẫn xin tổng đốc đại nhân nhất định phải nghiêm trị không tha. Triệu Nghị, bọn họ muốn ông nghiêm trị tôi. Tôi cho ông mượn 10 lá gan. Ông dám không? Sống chán rồi hả? Mất mạng đến nơi rồi, còn dám kiêu ngạo như vậy, còn không mau tạ tội với tổng đốc đại nhân. Cái tên vô dụng này chắc là bị danh hiệu tổng đốc đại nhân dọa cho ngốc luôn rồi. Cậy mình biết chút công phu mèo cào, bây giờ ở trước mặt tổng đốc đại nhân lại còn hỗn xược như vậy, thật đúng là không biết điều. Tên phế vật này, anh cứ kiêu ngạo đi. Bây giờ tổng đốc đại nhân đích thân đến, hôm nay anh nhất định là mất mạng chắc rồi. Muốn đẩy tôi vào chỗ mất mạng. Cậu hỏi thử xem ông ấy dám không? Tổng đốc đại nhân, đây là cách tiếp đãi khách quý của ông sao? Cái gì? Khách quý? Giang đại nhân, đây chỉ là một tên phế vật thôi mà. Câm miệng cho ta. Tổng đốc đại nhân, ông mắng tôi làm gì? Ông nên mắng hắn ta chứ. Anh xem đồ phế vật nhà anh chọc tổng đốc đại nhân giận đến mức mắng nhầm người rồi kìa. Kẻ bị mắng chính là cậu, đồ không biết nhìn người. Ai cho phép cậu bất kính với Hoắc tiên sinh hả? Tôi, một lũ quyền quý Tây Giang, đảo lộn trắng đen. Triệu Nghị, tỉnh Tây Giang này ông quản lý như vậy sao? Là do tôi quản lý không tốt. Xin Hoắc tiên sinh nguôi giận, nhìn xem những chuyện tốt mà người của ông đã làm đi. Chỉ một câu xin lỗi là có thể giải quyết mọi chuyện sao? Một lũ không biết điều. Mau chóng xin lỗi Hoắc tiên sinh đi. Tôi miệng bị dán lại rồi sao? Xin lỗi Hoắc tiên sinh, tôi có mắt không tròng. Xin lỗi. Còn các người nữa, xin lỗi Hoắc tiên sinh. Xin Hoắc tiên sinh tha tội. Còn hắn ta nữa, Ngô Đức, mau chóng xin lỗi Hoắc tiên sinh đi. Ngài tổng đốc, ngài nhầm rồi chăng?
Hắn là hung thủ lấy mạng con trai tôi. Ngài bảo tôi phải xin lỗi hắn sao? Ngô Đức, tôi thấy ông chán sống rồi phải không? Vừa nãy chính ông muốn đẩy Hoắc tiên sinh vào chỗ mất mạng. Tội không thể tha thứ. Bây giờ mau quỳ xuống, dập đầu 3 cái thật mạnh tạ tội với Hoắc tiên sinh. Cái gì? Tôi phải dập đầu xin lỗi hắn ta sao? Mơ đi. Hắn chỉ là một tên phế vật còn con. Hắn có đức có tài gì mà bắt tôi phải xin lỗi hắn chứ? Thân phận của đại nhân là thứ ông không thể tưởng tượng nổi. Đừng nói ông chỉ là một con kiến hôi, ngay cả toàn bộ Tây Giang đối với đại nhân mà nói cũng nhẹ tựa lông hồng. Tôi khinh. Nhẹ tựa lông hồng cái gì chứ? Các người không biết hắn, lai lịch của hắn, lẽ nào tôi cũng không biết sao? Một tên con rể phế vật nhà họ Từ mà ở đây khoe khoang uy phong cái gì chứ? Đúng vậy, hắn chính là một tên phế vật bị nhà họ Từ đuổi ra khỏi nhà. Đừng ở đây giả vờ làm cáo giả nữa. Đủ rồi. Một lũ ngu xuẩn, còn không mau xin lỗi Hoắc tiên sinh. Ngài tổng đốc, ngài tuyệt đối đừng để tên phế vật này lừa gạt. Hắn chỉ là một kẻ vô dụng từ đầu tới chân. Còn không mau quỳ xuống, dập đầu nhận tội đi, bằng không thì mất mạng. Không phải tạ tội với tôi, mà là dập đầu tạ tội với Hoắc tiên sinh. Dựa vào đâu chứ? Lệ Lệ, hảo hán không chịu thiệt trước mắt, mau quỳ xuống đi. Xin tổng đốc đại nhân bớt giận, xin Hoắc tiên sinh bớt giận. Tổng đốc đại nhân uy hiếp như vậy, e rằng có chút mất lòng dân rồi. Bọn người này sở dĩ kiêu ngạo như vậy đều là do ông chống lưng phía sau. Còn ngây ra đó làm gì? Mau dập đầu xin lỗi đi. Lời tôi nói ông nghe không hiểu sao? Tôi ngược lại thật sự có chút không hiểu. Gan lớn thật đấy. Bây giờ với thân phận tổng đốc, tôi ra lệnh cho ông mau dập đầu xin lỗi. Triệu Nghị, tôi là người của quốc sư đại nhân. Ông không có tư cách ra lệnh cho tôi. Quốc sư đại nhân. Triệu Nghị, ông vừa nãy không phải rất kiêu ngạo sao? Không phải muốn xử lý tôi sao? Lại đây, đánh vào chỗ này này, để xem các người lấy mạng tôi rồi làm sao ăn nói với quốc sư đại nhân đây. Triệu Nghị, tôi bây giờ ra lệnh cho ông bắt lấy tên tiểu tử này cho tôi. Hắn hết lần này đến lần khác phá hoại chuyện tốt của quốc sư đại nhân. Tôi muốn hắn sống không bằng mất mạng. Đại nhân nhà tôi thân phận cao quý như vậy, há là người mà ông có thể mạo phạm. Chẳng qua là dựa vào một chút âm đức của tổ tiên nhà họ Hoắc mới có được sự che chở của giới thượng lưu. Liên quan gì đến hắn chứ? Hắn chỉ là một tên phế vật thôi. Thân phận của Hoắc tiên sinh quả thực là điều ông không thể tưởng tượng được. Nếu dám động đến Hoắc tiên sinh, đó chính là tự tìm đường mất mạng. Tôi biết cô muốn bảo vệ hắn, nhưng cô cũng không cần thiết phải bịa ra lời nói dối như vậy chứ. Cô coi Đồng Dũng tôi là đồ ngốc sao? Cái tên phế vật này, nếu là đại nhân vật ghê gớm gì, tôi sẽ tự nguyện quyên sinh ngay tại đây. Cái tên vô dụng này kết hôn với chị tôi nhiều năm, một đồng tiền cũng không đưa cho nhà họ Từ chúng tôi, thậm chí còn ruồng bỏ vợ con. Kẻ cặn bã như hắn, nếu là đại nhân vật gì, tôi sẽ mất mạng ngay tại chỗ. Đúng vậy, nếu hắn là đại nhân vật, tôi có thể không biết sao? Đó là vì cô không xứng đáng để biết. Ít nói nhảm đi. Ty trưởng đại nhân, tôi có thể đảm bảo Hoắc Phàm hắn tuyệt đối không phải là đại nhân vật. Hôm nay hắn thật sự là kiêu ngạo tột độ. Ty trưởng đại nhân, nhất định đừng bỏ qua cho tên phế vật này. Nói hay lắm, đồ rác rưởi nhà cậu. Dựa vào việc mình có chút tu vi, liền khắp nơi đối đầu với quốc sư đại nhân. Hôm nay tôi sẽ thay quốc sư trừ bỏ cái họa hại là cậu. Nếu muốn trách thì trách cậu không có mắt, không biết điều. Hôm nay tôi sẽ dạy dỗ ông một bài học tử tế. Có tôi ở đây, đừng hòng làm tổn thương đại nhân. Tà thuật còn con, chỉ có thế thôi. Cô đừng quá ngông cuồng. Quốc sư sắp đến rồi. Đúng vậy, hôm nay các người gây rối lớn trong yến tiệc, còn làm ty trưởng đại nhân bị trọng thương. Đợi quốc sư đến, các người ai cũng đừng hòng thoát. Quốc sư còn con, trước mặt tôi không đáng nhắc tới. To gan, cậu hết lần này đến lần khác chọc giận quốc sư, sắp mất mạng đến nơi mà vẫn không biết. Lẽ nào cậu muốn đợi đến khi hồn phi phách tán mới hối hận sao? Đừng ở đây bà hoa trích chòe nữa được không? Quốc sư của chúng tôi sắp đến rồi. Xem lát nữa cậu còn làm sao mà kiêu ngạo. Nhưng mà những người đi cùng cậu
thì thảm rồi. Quốc sư đại nhân nhất định sẽ khiến bọn họ chôn cùng cậu. Hoắc Phàm, cái tên đáng mất mạng nhà cậu. Chúng tôi đều bị cậu hại mất mạng rồi. Ngô gia chủ, ông nhất định phải nói với quốc sư đại nhân rằng chúng tôi và cái tên phế vật này hoàn toàn không có chút quan hệ nào. Đúng vậy, tuy tôi là vợ cũ của Hoắc Phàm, nhưng tôi và hắn đã sớm đoạn tuyệt quan hệ rồi. Chỉ là một quốc sư còn con, ở đây do ai chứ? Cho dù là 10 quốc sư cũng không phải đối thủ của đại nhân nhà ta. Hay cho một nha đầu không biết điều, cô dám cả gan phỉ báng quốc sư. Hôm nay tôi có liều cái mạng già này cũng phải cho cô một bài học. Lại là đốt cháy hồn phách, còn nói không phải tà thuật. Bớt nói lời vô nghĩa đi, mất mạng đi. Không thể nào, ngay cả quốc sư cũng không thể dễ dàng đánh lui ta như vậy. Tại sao cậu lại mạnh đến thế? Kiến hôi và mặt trời rực rỡ, khác biệt một trời một vực. Cái gì? Con nha đầu thối kia biến mất rồi. Nam Nam rốt cuộc ở đâu? Tôi còn muốn hỏi anh đây. Lúc chúng tôi đi vẫn còn nhốt kỹ càng, bây giờ đột nhiên biến mất. Nói anh đã đưa nó đi đâu rồi? Từ ra các người rốt cuộc đang dở cho gì? 500 triệu tiền chuộc các người đòi tôi đã đưa cho các người rồi, nhưng nếu các người dám động đến một sợi lông tơ của Nam Nam, tôi sẽ khiến nhà họ từ các người toàn tộc chôn cùng. Đúng là một lũ ngu xuẩn. Yên tâm đi, con nha đầu thối đó lát nữa sẽ đến thôi. Là ông. Rốt cuộc các người muốn làm gì Nam Nam? Xem ra cậu rất yêu thương con gái mình nhỉ? Muốn biết sao? Hãy cầu xin tôi đi. Chán sống. Đến đây, lấy mạng tôi đi. Lấy mạng tôi rồi, cậu sẽ vĩnh viễn không biết được tung tích của con gái cậu. Tôi căn bản không cần phải lấy mạng ông. Thuật nhiếp hồn của Giang Hải Đào tự khắc sẽ khiến ông nói ra sự thật. Thuật nhiếp hồn cướp đoạt hồn phách, có thể khiến ông sống không bằng mất mạng. Thuật nhiếp hồn. Không, đừng dùng thuật nhiếp hồn lên người tôi. Nói thật cho cậu biết, mọi chuyện hôm nay đều là cái cớ. Hôm nay, nhân vật chính quan trọng nhất chính là quốc sư. Con gái cậu đang nằm trong tay ngài ấy. Các người muốn làm gì Nam Nam? Hôm nay là ngày quốc sư đại nhân bước lên đỉnh cao. Bọn kiến hôi các người chỉ xứng bị dẫm dưới chân thôi. Hãy chờ mất mạng đi. Đừng nói nhảm nữa. Nói, rốt cuộc Nam Nam đang ở đâu? Muốn biết sao? Tôi cố tình không nói cho cậu biết đấy. Giang Hải Đao, thuật nhiếp hồn. Tôi đã phong ấn ký ức của tôi rồi. Lấy mạng tôi rồi. Cậu đừng hòng biết được con gái cậu ở đâu. Tôi cho ông thêm một cơ hội nữa. Nói, rốt cuộc Nam Nam đang ở đâu? Chờ quốc sư đến, cậu hãy xuống âm phủ mà tìm nó đi. Đại nhân, hắn ta đang câu giờ chờ quốc sư đến cứu hắn. Đúng vậy, chờ quốc sư đến. Bọn kiến hôi các người cứ chờ mất mạng đi, không biết tự lượng sức mình. Ba ơi! Quốc sư đại nhân, Lưu Thiên Cổ, quốc sư đại hạ, cuối cùng ngài cũng đã đến. Bọn kiến hôi này quá kiêu ngạo, các người không một ai thoát được đâu. Hỗn xược, ông là cái thá gì mà cũng dám ngồi trên long bì? Mau khuất xuống. Cô dám vô lễ với quốc sư. Cô chán sống rồi sao? Quốc sư cái quái gì chứ? Trước mặt Hoắc tiên sinh căn bản không đáng nhắc tới. Mau thả con gái Hoắc tiên sinh ra và cút khỏi cái vị trí đó đi, nếu không chỉ có đường mất mạng mà thôi. Đúng vậy, đồ không biết điều. Con gái của Hoắc tiên sinh mà ông cũng dám động vào. Nếu biết điều, ngoan ngoãn bó tay chịu trói. Bằng không hôm nay không ai bảo vệ được ông đâu. Vị trí này và đứa trẻ này bản tôn hôm nay nhất định phải có được. Không biết điều. Thả con gái ta ra. Quốc sư đại nhân, ngài tuyệt đối không thể thả thằng nhóc này. Hắn chính là Hoắc Phàm. Trước đây hắn không chỉ phá vỡ tả long của ngài, mà còn là kẻ sát hại con trai của tôi. Quốc sư đại nhân, hắn đã nhiều lần gây rối, hoàn toàn không coi ngài
ra gì cả. Hôm nay, ngài nhất định phải cho hắn biết tay. Đúng vậy, quốc sư đại nhân. Hắn không chỉ đánh bị thương tôi và Ngô Đức mà còn nhiều lần mạo phạm ngài. Tuyệt đối không thể tha cho hắn. Cậu chính là Hoắc Phàm. Đừng nói nhảm, giao con gái ta ra. Ta tha cho ông một mạng. Giao người. Cậu có biết không, con gái của cậu chính là chí bảo của thiên hạ. Trên người nó chảy dòng máu rồng đấy. Đợi ta hiến tế nó xong, ta sẽ là rồng độc nhất vô nhị của đại hạ. Đại hạ này chỉ thuộc về ta. Si tâm vọng tưởng. Thằng nhóc thối. Ta biết cậu có chút bản lĩnh, nhưng trước mặt ta, cậu và bọn chúng không có gì khác biệt. Chẳng qua chỉ là một bó hẹ cao hơn một chút mà thôi. Ông nói ngược rồi. Đối với tôi mà nói, ông mới chính là cỏ rác. Cái thứ không biết điều, dám cả gan làm càn trước mặt quốc sư đại nhân. Quốc sư đại nhân, tôi là Từ gia ở Tây Giang. Tuy nói tên phế vật này là con rể của Từ gia chúng tôi, nhưng chúng tôi đã sớm không còn quan hệ gì nữa rồi. Ngài muốn trừng phạt hắn, xin nhớ kỹ, tuyệt đối đừng liên lụy đến Từ gia chúng tôi. Đúng vậy. Hơn nữa Hoắc Phàm bỏ vợ bỏ con. Từ gia chúng tôi thề không đội trời chung với hắn. Trong lòng tôi còn muốn hắn mất mạng hơn bất cứ ai. Từ gia chúng tôi tuyệt đối không dám đối đầu với quốc sư đại nhân. Nếu quốc sư đại nhân có bất cứ nhu cầu gì cần Từ gia chúng tôi lên núi đao xuống biển lửa cũng vạn lần không chối từ. Chỉ là không biết quốc sư có để mắt đến Từ gia chúng tôi không? Từ gia. Được, bản tôn đã ghi nhớ. Từ gia các người quả thực là một lũ tiểu nhân gió chiều nào che chiều ấy. Cả nhà không có một kẻ nào tốt. Hèn hạ vô liêm sỉ. Bọn người các người sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn dám ở đây kiêu ngạo. Một khi quốc sư đại nhân truy cứu, bọn các người đều không sống nổi qua ngày mai đâu. Tôi nói cho các người biết, cho dù là 10 tên quốc sư cũng không phải là đối thủ của Hoắc tiên sinh nhà ta. Ai không sống nổi qua ngày mai vẫn chưa chắc đâu. Con nha đầu thối kia đang nằm trong tay quốc sư đại nhân. Cho dù đám phế vật các người có bản lĩnh kinh thiên động địa đi chăng nữa, hắn cũng không dám ra tay đâu. Giờ tí đã đến, vạn thần che chở. Hôm nay chính là đại hội đăng cơ của bản tôn. Qua hôm nay, ta chính là vua của đại hạ. Dừng tay, chịu mất mạng đi. Hôm nay, ta sẽ trở thành vua của đại hạ này. Các ngươi còn không mau quỳ xuống cho ta. Dựa vào ông mà cũng xứng sao? Ta đã nói rồi, thân phận của đại nhân nhà ta ông không thể nào tưởng tượng nổi đâu. Ta khuyên ông bây giờ quay đầu là bờ. Vẫn còn có thể giữ lại cho ông một mạng. Nha đầu nhà cô nói chuyện cũng không sợ bị xái lưỡi sao? Hiện giờ quốc sư đại nhân sắp trở thành vua của đại hạ, còn có thân phận nào có thể áp chế được? Biết điều thì mau quỳ xuống cho ta. Ta quỳ lại hắn. Hắn không xứng. Đúng vậy, loại nghịch đồ tiểu nhân này còn không đáng để chúng ta phải đi quỳ lại. Ta nói lại lần nữa, thân phận của Hoắc tiên sinh không phải là thứ mà các người có thể đánh giá được. Nếu còn cố chấp làm theo ý mình, nhất định sẽ khiến các người hối hận. Diễn hay lắm. Tiếp tục diễn đi. Sự thật đã bày ra trước mắt. Các người còn dám mặt dày vô sỉ, nói năng bừa bãi như vậy. Các người đừng phí công vô ích nữa. Hôm nay bản tôn nhất định phải trở thành vua của đại hạ. Không biết điều. Hai chúng ta cùng lên, tuyệt đối không thể tha cho tên tiểu tử này. Đúng, hai ta liên thủ khiến hắn mất mạng không có chỗ chôn. Tiểu tử, ngoan ngoãn đầu hàng nhận thua đi. Lão tử đại phát từ bi, còn có thể giữ cho cậu một cái xác toàn thây. Tôm tép nhãi nhép. Cứ xông lên đi, để ta xem các người có bao nhiêu bản lĩnh. Chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Bây giờ đến lượt ta rồi. Còn dám đánh lén sao? Một lũ phế vật. Hôm nay bản tôn nhất định phải khiến hắn
hồn phi phách tán. Sao lại như vậy? Cậu rốt cuộc là ai? Tại sao trên người cậu lại có chân long chi khí? Mắt của ông bị mù rồi sao? Bởi vì đại nhân nhà ta chính là long chủ, tất cả chân long khí tức trên đời này đều thuộc về chủ nhân của ta. Tên phế vật này lại là long chủ sao? Mẹ, long chủ là gì vậy? Long chủ chính là tổng tư lệnh tối cao của Long Đình, sinh ra để trấn giữ long mạch, là sự tồn tại bí ẩn nhất của đại hạ. Ngay cả quốc quân đại hạ cũng phải đối với ngài ấy nhường nhịn 3 phần. Trời ơi, tên phế vật này sao có thể là long chủ được? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên vô dụng này sao lại là long chủ? Cô chắc chắn đang nói dối. Tuyệt đối không thể nào. Cái tên phế vật này rõ ràng là con rể ở rể của Từ gia chúng tôi. Hắn dựa vào đâu mà làm long chủ chứ? Hắn chỉ là một kẻ vô dụng không có tiền đồ mà thôi. Đúng vậy, chắc chắn là vì tất cả chúng ta đều chưa từng thấy long chủ. Hắn ta đang nói dối. Hắn ta chỉ là lợi dụng kẽ hở này thôi. Đại nhân nhà ta có thể điều động chân long khí tức, điều này còn giả được sao? Chân long khí tức cái quái gì chứ? Sao tôi chưa từng nghe nói? Chắc chắn là giả. Đó là vì thân phận của anh không xứng để biết. Đồ ngu xuẩn. Long chủ. Long chủ thì hay lắm sao? Cho dù cậu thật sự là long chủ thì làm gì được tôi chứ? Hôm nay nhất định tôi sẽ cho cậu thấy con gái của cậu nằm lại dưới lòng bàn tay tôi. Long chủ khoan đã. Giang Hải Đào, ông dám ngăn cản ta? Long chủ bớt giận. Thứ mà Lưu Thiên Cổ đang sử dụng chính là một môn cấm thuật cổ xưa, trấn áp hồn phách, luyện hóa thành tinh. Lúc này tuyệt đối không thể ra tay, nếu không Nam Nam chắc chắn sẽ tan thành cho bụi. Vậy phải làm sao đây? Tiểu điện hạ trông có vẻ sắp không chịu nổi nữa rồi. Bây giờ chỉ có thể tùy cơ ứng biến thôi. Tuyệt đối không thể để Nam Nam chịu khổ như vậy. Đại nhân. Nam Nam, con không sao chứ Nam Nam? Bố, kẻ xấu đã bị đánh chạy rồi. Chân long chi khí này quả nhiên là không tầm thường. Nó đã giúp ta nhảy vọt, phi thăng thành ma. Đại hạ này cuối cùng cũng là của ta rồi. Có ta ở đây, ông đừng hòng. Bản tôn đã phi thăng thành ma. Cho dù cậu thật sự là long chủ thì làm gì được ta chứ? Cậu hết lần này đến lần khác phá hỏng chuyện tốt của ta. Hôm nay ta sẽ khiến cậu mất mạng không có chỗ chôn. Không biết tự lượng sức mình. Cậu sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng sao? Được, hôm nay ta sẽ cho cậu biết chữ tử viết như thế nào. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Ta mới là vua của đại hạ. Ta mới là vua. Tên phế vật này lại dám lấy mạng quốc sư, chắc chắn sẽ không tha cho ta. Giờ phải làm sao đây? Tất cả đứng yên. Mau đặt tiểu điện hạ xuống. Ông rốt cuộc muốn làm gì? Hãy thả ta đi. Đợi ta đến nơi an toàn, ta sẽ thả nó ra. Được. Mở đường. Bà ơi. Nam Nam, con có sao không? Con rể tốt. Là mẹ có mắt không thấy Thái Sơn, đã trách lầm con rồi. Bây giờ con và Lệ Lệ vẫn chưa làm thủ tục ly hôn mà. Ý của mẹ là hai đứa hãy quay lại với nhau. Như vậy chúng ta vẫn là người một nhà. Con thấy sao? Không thấy sao cả. Lão độc ác nhà bà thật là không biết xấu hổ. Ban đầu các người chê bai đại nhân không có quyền thế, khắp nơi tính kế gây khó dễ. Bây giờ biết được thân phận của đại nhân lại muốn đến định bợ. Đúng là kẻ mặt dày vô liêm sỉ. Tôi đã nói từ lâu rồi, tôi và Từ Lệ Lệ đã đoạn tuyệt nhân duyên 3 đời. Tôi và nhà họ Từ các người không còn bất kỳ liên quan nào nữa. Hoắc Phàm, cậu sao có thể như vậy chứ? Cậu nói xem, chuyện này cũng không thể chỉ trách Lệ Lệ nhà chúng tôi. Cậu nói cậu là long chủ, cậu phải nói sớm cho chúng tôi biết chứ. Nếu chúng tôi biết sớm, làm sao có thể có sự hiểu lầm như vậy chứ? Đúng vậy đó anh rể. Anh xem, bây giờ
Hiểu lầm đã được giải quyết hết rồi. Anh là bậc đại nhân không chấp lỗi tiểu nhân. Chuyện này, xin hãy tha cho nhà họ Từ chúng tôi đi, anh rể. Cái gì mà, tha với không tha chứ? Chúng ta là người một nhà mà. Đúng vậy. Sao vậy? Vừa nãy còn nói không có bất kỳ quan hệ nào, bây giờ lại là người một nhà rồi. Dù sao tôi cũng là mẹ của Nam Nam mà. Nam Nam chắc chắn cũng muốn chúng ta làm hòa mà đúng không? Anh cũng không muốn. Nam Nam không có mẹ mà. Lại đây Nam Nam, đến chỗ mẹ này. Ngoan nào, cầm miệng. Từ Lệ Lệ, cô còn mặt mũi nhắc đến Nam Nam sao? Nhà họ Từ các người đã đối xử tệ với Nam Nam đủ điều. Con bé còn nhỏ như vậy, các người lại đối xử với nó tàn nhẫn như vậy. Từ Lệ Lệ, cô còn mặt mũi nhắc đến sao? Nam Nam muốn đi với ba. Nam Nam không về nhà bà ngoại. Xong rồi, lần này nhà họ Từ thật sự là tiêu đời rồi. Hoắc Phàm, mẹ biết là nhà họ Từ đã có lỗi với con. Tất cả đều là ý của mẹ, không liên quan gì đến Lệ Lệ. Mẹ nói với con này, mẹ cầu xin con đấy, cầu xin con, hãy tha cho Từ ra đi. Tất cả là do mẹ ích kỷ. Mẹ có lỗi với con hãy tha cho Từ ra đi. Xử lý Từ ra thế nào, tôi tự có quyết định. Hoắc Phàm, mẹ tôi cũng là về Từ gia. Anh đừng trách tội được không? Một lũ hám lợi. Trời muốn diệt Ngô gia ta, muốn diệt Ngô gia ta. Ngô gia các người có ngày hôm nay hoàn toàn là do các người tự làm tự chịu. Nói bậy. Nếu không phải do cậu hết lần này đến lần khác gây rối, Ngô gia ta đâu đến nỗi này chứ. Ông đừng có cắn cản như giúp vật nữa. Nếu không phải do ông như vậy, Ngô gia cũng không đến mức sa sút đến mức này. Chính là vì hắn. Nếu không phải hắn quấy rối buổi tụ họp lần này, con ta đâu đến nỗi mất mạng ở đây chứ. Hôm nay ta phải liều mạng với cậu. Liều mạng? Ông cũng không nhìn lại xem bản thân mình mấy cân mấy lạng. Trước mặt đại nhân, ông không chịu nổi một đòn. Quá coi thường Ngô gia ta rồi. Cái này, đây lại là trò gì nữa? Hắn đang hấp thụ năng lượng của Lưu Thiên Cổ. Không ổn, hắn đã ma rồi. Ma khí thật lớn. Đại nhân, ngài vừa trải qua ác chiến, cần phải nghỉ ngơi gấp. Ngài hãy dẫn họ đi trước, chúng tôi sẽ chặn phía sau. Không cần như vậy. Giúp ta trông chừng Nam Nam. Được. Ta ma ngoại đạo chẳng qua chỉ là dãy dụa trong cơn hấp hối. Hoắc Phàm, ta muốn cùng ngươi đồng quy vu tận. Bây giờ đến lượt các người rồi. Long chủ đại nhân, tiểu nhân có mắt không tròng, không nhận ra chân long đã mạo phạm đến ngài, xin ngài tha tội. Quyền quý Tây Giang ỷ thế hiếp người, đảo lộn trắng đen, sao có thể tha thứ? Long chủ, xin ngài tha thứ. Lý gia chúng tôi nguyện dâng ra một nửa tài sản, cầu xin ngài rủ lòng thương xót. Vương gia tôi cũng nguyện dâng lên một nửa gia sản, cầu xin Long chủ rủ lòng thương xót. Rủ lòng thương xót, xin rủ lòng thương xót. Gia sản của các người đối với ta mà nói không đáng nhắc tới. Bản tọa chỉ muốn sự yên bình của đại hạ này. Người đâu? Đem những con sâu độc này dẫn xuống cho ta. Quyền quý Tây Giang chúng ta hôm nay coi như xong rồi. Tất cả là do chúng ta tự làm tự chịu, tự chuốc lấy hậu quả. Còn không mau cút. The film was translated and narrated by M Media. Bà ơi, Nam Nam buồn ngủ quá. Nam Nam, đại nhân, không ổn rồi. Tam hồn thất phách của tiểu điện hạ đang dần dần tiêu tán. Nam Nam, con tỉnh lại đi. Con mau nhìn cha đi. Nam Nam. Đại nhân, tiểu điện hạ mất rồi. Không thể nào. Nhất định vẫn còn cách. Vẫn còn cách. Chân long chi khí.
Lòng chủ Hoắc Phàm nguyện dùng công đức trấn long cả đời này, đổi lấy mạng sống của con gái Nam Nam ta. Nam Nam, con tỉnh lại đi. Bà ôm Nam Nam chặt quá. Nam Nam sắp không thở được rồi.